thì trôi qua rất là nhanh và chúng tôi rất vui khi mà hôm nay chúng tôi đã được có mặt trong cái buổi mà hoàn thành cái khóa trợ tá ngày hôm nay. So after 3 weeks, which passed really fast, we are really happy that you, all the students, being able to accomplish the 03 orientation course. Và để tổ chức được cái khóa học thành công như ngày hôm nay thì chúng tôi xin chân thành gửi tới lời cảm ơn sâu sắc nhất tới ông Tim Ni, Giám đốc Trung tâm Đào tạo Đông Bắc Hoa Kỳ MTCNE, Hiệp hội Montessori Quốc tế AMI đã luôn luôn hỗ trợ đồng hành và giúp đỡ cho chúng tôi để có thể thực hiện được những khóa học này. In order to successfully organize the AMI Montessori 0 to 3 orientation course, we would like to give a sincere gratitude to Mr. Tini, the Director of Montessori Training Center Northeast, MTCNE, Association Montessori International has always supported us in order for us to organize this course. Và đồng thời tôi cũng xin chân thành cảm ơn tới cô Tina, giảng viên của khóa trợ tá giáo viên 03 và giám đốc đào tạo của MTCNE, Hiệp hội Montessori Quốc tế AMI. Cô đã rất nhiệt tình và dành nhiều những tâm huyết trong suốt cái thời gian qua để mà diễn đạt cũng như biểu cảm nhiều những cái sắc thái cảm xúc rất là tự nhiên để truyền tải ra những cái bài giảng với nhiều kiến thức, và từ đó thì giúp cho những học viên tập trung học và có nhiều những cái hứng thú cũng như kiến thức mới để có thêm phần kỹ năng hỗ trợ cho các làm việc với trẻ. Simultaneously, I also would like to thank Ms. Tina, the trainers of orientation course, as well as the diploma course on the 03 level, Director of Training of MTCNE and AMI, who has passionate and dedicated in order to convey all of the emotions and the knowledge for all the students here. And you have encouraged all of us to have more knowledge and skills in order to work with young children. Ngoài ra nữa thì tôi cũng xin chân thành cảm ơn tới cái team hỗ trợ đã rất là nhiệt tình cho khóa học này, như là thầy Võ Gia Tỷ, cô Lê Thị Trang, hay là thầy Văn Công Hảo, là những người dịch thuật hỗ trợ và cho cái khóa học của chúng ta. Besides, I also would like to thank the supporting team who always dedicated for the course, like Mr. Võ Gia Tỷ, Miss Lê Thị Trang, Mr. Văn Công Hảo, for supporting in translation and technical support for the course. Và bên cạnh đó thì chúng tôi cũng xin gửi lời cảm ơn sâu sắc nhất tới toàn thể các bạn học viên đã rất nỗ lực để mà tham gia cũng như là dành nhiều cái tâm huyết cho cái tập trung vào cái việc học tập này. And I also would like to thank all the students here who make really great effort and really dedicated so that you can enter the course and follow the course. Và ngoài ra nữa thì chúng tôi cũng rất vui mừng để được chia sẻ thêm, đó là chúng tôi cũng rất mong muốn được chào đón tất cả các bạn học viên có thể sắp tới sẽ tham gia vào cái khóa học giáo viên 0 đến 3 được tổ chức sau Tết cổ truyền ở tại Đà Nẵng, và dự kiến vào ngày 27 tháng 2 năm 2023, với những cái người giảng viên rất là tuyệt vời của chúng tôi đến từ MTCNE và Hiệp hội Quốc tế Montessori AMI, đó là Miss Tina, Miss Julia và Miss Sally, và chúng tôi thì sẽ luôn luôn hỗ trợ đến tất cả các bạn học viên, và cũng nếu các bạn học viên có những gì cần chia sẻ thì hãy vui lòng liên hệ cùng với chúng tôi. And I would like to share that we hope that all the students here can enroll in the 0 to 3 diploma course after the traditional Tết of Vietnam, and we will have an opening ceremony on the 27th of February 2023 in Da Nang, and it will be great with the
with the participation of the directors of trainings of AMI in a 0 to 3 level. Those are Miss Tina, Miss Julia, and Miss Charlene. And our center always support all the students. And if you have any further information you need to ask, please contact us through emails. Và một lần nữa xin chân thành cảm ơn mọi người đã lắng nghe và xin chúc mừng tất cả các học viên đã hoàn thành khóa học. Xin trân trọng cảm ơn. Once again, thank you for listening to me and congratulations to you all. Thank you. Xin cảm ơn bà Trần Thanh Hiền. Sau đây, xin chào đón đại diện Trung tâm Đào tạo Montessori Đông Bắc Hoa Kỳ, ông Jim Lee, Giám đốc Trung tâm Đào tạo Hiệp hội Montessori AMI. Thank you. Chào ông Jim Lee. Now I would like to present the representative of MTCNE, the director of MTCNE AMI, Mr. Tim Nee. Good morning, everybody, and greetings from the United States. Congratulations on completing the course. We are so excited to be able to welcome you as alumni to our family at MTCNE. Thì xin chào tất cả mọi người, xin gửi mọi người lời chào thật là nồng nhiệt từ đất nước Hoa Kỳ. Xin chúc mừng mọi người đã hoàn thành khóa học này và chúng tôi cũng chào đón mọi người trở thành một thành viên của Hiệp hội AMI. On behalf of all of our staff in Hartford, Connecticut, in the United States, we want to thank our team at Montessori Vietnam Education Company, particularly Ms. Hin, for organizing this course. We wouldn't be able to do a course in Vietnam without such great partners, and we thank Ms. Hin and all the staff at the Montessori Vietnam Education Company. Và đại diện cho toàn thể nhân viên ở Connecticut, Hoa Kỳ thì chúng tôi xin cảm ơn tất cả những nhân viên ở công ty MVEC và đặc biệt là cảm ơn bà Trần Thanh Hiền, vì nếu như không có sự giúp đỡ của bà, chúng ta không thể nào tổ chức được những cái khóa học như vậy ở Việt Nam, nên là rất cảm ơn mọi người. Of course, no course can be taken without having a great trainer. We're very happy that you have chosen an AMI course in Vietnam, and we were so pleased to be able to bring Miss Tina to you as your director of training, and hope that you've had a wonderful experience online, and we hope that maybe we'll see some of you live as we come back to do diploma course in February. Và dĩ nhiên là khóa học chúng ta không thể diễn ra được nếu như không có cô giảng viên của chúng ta. Tôi rất là vui vì các bạn đã chọn học theo khóa học của AMI và đã có một thời gian rất là tuyệt vời với cô Tina. Hy vọng rằng các bạn có một khoảng thời gian thật là thú vị với cô và hy vọng sẽ gặp mọi người trực tiếp ở trong khóa học giáo viên 0-3 được tổ chức ở Đà Nẵng. We know what a sacrifice it is and how much effort over the last couple weeks. So we thank you very much for all your time, your efforts, and your sacrifices to be able to participate in this course. Chúng tôi hiểu rõ các bạn phải hy sinh và nỗ lực đến như thế nào để có thể dành vài tuần vừa qua để có thể học với chúng tôi. Nên là chúng tôi rất là trân trọng khoảng thời gian, những nỗ lực và sự hy sinh của các bạn. We know that you still need to do some observation hours, and we also know that you have some other requirements, such as the material making to complete. We want all of you to receive a certificate. You've spent a lot of time on this course, so it's very important that you finish up all the requirements so that we can issue you an AMI certificate for your participation. Chúng tôi nhận biết rằng là vẫn còn một vài bạn cần phải thực hiện quan sát thêm, hay là chúng ta phải thỏa mãn những cái yêu cầu về việc là làm học phụ. Nhưng mà chúng tôi mong rằng tất cả mọi người ở đây đều có thể nhận được chứng chỉ, nên các bạn hãy nhanh chóng hoàn thành những yêu cầu đó để cho AMI có thể cung cấp chứng chỉ cho mọi người. Ms. Tina will
talk to you about your requirements and how we'll be monitoring that. And once you finish your requirements, we will be so pleased to be able to provide you an AMI certificate for this orientation course. Thank you so much for your participation. Thanks again to our friends at Montessori Vietnam Education Company. Thank you to Ms. Tina for being our great trainer from MTCNE on this course. And again, we hope that we'll see some of you in our spring course that begins after TED. Và cô Tina sẽ giải thích với mọi người cách mà mọi người có thể theo dõi cái phần làm học phụ của mọi người và làm sao để mọi người thỏa mãn những yêu cầu này. Và một khi mọi người đã thỏa mãn những yêu cầu này thì chúng tôi rất là vui lòng sẵn sàng cung cấp chứng chỉ AMI cho tất cả mọi người ở đây để chứng nhận rằng mọi người đã tham gia khóa học trợ tá này. Và một lần nữa xin cảm ơn tất cả mọi người đã tham gia khóa học. Xin cảm ơn những người bạn ở công ty MVEC và cũng xin cảm ơn cô giảng viên kính mến của chúng ta là cô Tina. Và mong rằng sẽ được gặp tất cả mọi người ở trong khóa học giáo viên vào mùa xuân sau lễ Tết của người Việt Nam. Xin cảm ơn mọi người. Xin cảm ơn ông, chúc ông thật nhiều sức khỏe. Thank you, Mr. Wish you all the good health. Kính thưa bà Tina Suminen, xin mời bà hãy chia sẻ cảm nghĩ của mình khi đồng hành cùng các bạn trong khóa trợ tá Montessori 03. Và ngay bây giờ, ta cùng hướng mắt về màn hình để chào đón giảng viên của chúng ta, bà Tina Suminen, chuyên gia đào tạo Montessori AMI, giám đốc đào tạo MTCNE về khóa giáo viên Montessori AMI 03 tại Hartford, Hoa Kỳ, Hiệp hội Montessori AMI. Yeah, and now, dear Miss Tina Suminen, our great trainers, we would like you to have some share about your feelings and experience throughout this course. So everyone, please look into the screen, head to Miss Tina Suminen, the Director of Training of AMI of 023 Diploma course, please. Thank you. And greetings from snowy Finland again. It's snowing even more today. I was just showing to all the students, I was standing in my balcony and showing the snow because many of you haven't never seen the snow, and we had a moment to enjoy the beautiful white just snow 2 days ago, but now we will have more. Luckily you are in a little bit warmer climate there, and I'm looking really much forward to come there to be with you on the end of February. So dear all the students, you have done a great work. You have been here almost 3 weeks every night after your work, and I really, really appreciate it. You have put so much effort to be here, taking notes, listening my lectures, and you have made really, really nice and good questions that I think that we all have benefited a lot. Dạ rồi, xin chào tất cả mọi người. Thì hôm nay thời tiết ở đây thì có vẻ như là có tuyết hơn. Hôm qua chúng ta đã có khoảng thời gian thật là tuyệt vời khi tôi được chia sẻ với các bạn hình ảnh tuyết trắng, và có nhiều bạn chia sẻ với tôi là các bạn chưa được thấy tuyết bao giờ. Thì hôm nay chúng ta may mắn hơn là tuyết đã rơi dày hơn rất là nhiều, và mong rằng tôi sẽ được trải nghiệm cái không khí ấm áp hơn ở đất nước của các bạn sau khi mà lễ Tết diễn ra vào cuối tháng 1. Và xin kính gửi tất cả những cái học viên thân yêu của chúng ta, thì các bạn đã làm việc rất là tốt, các bạn đã dành rất là nhiều nỗ lực để với tôi để có thể lắng nghe tôi và viết lại những cái ghi chú này, và các bạn cũng đã đặt ra những câu hỏi thật là bổ ích, và tôi mong rằng là cái câu trả lời của mình sẽ thực sự hữu ích cho tất cả mọi người ở đây. I have been honored to be here almost these 3 weeks with all of you, and to be able to share some knowledge about Montessori pedagogy with you, and hopefully I have seed a deeper interest of this pedagogy for you. So
you will search more knowledge and use it wisely as you're working with children. Và tôi đã dành khoảng thời gian gần 3 tuần để ở bên mọi người, và tôi cũng đã cố gắng chia sẻ một vài kiến thức về phương pháp sư phạm Montessori, và hy vọng rằng đã gieo trồng được trong từng bạn học viên ở đây cái sự hứng thú sâu sắc hơn về phương pháp này, và mong rằng các bạn hãy nghiên cứu nhiều hơn về phương pháp này và áp dụng nó một cách khôn ngoan trong công việc của mình. But as you all know, I haven't been doing this work by myself, and I really want to show and tell my thankfulness for, first of all, of course, the team from our training center, MTC&E, and Miss Hin to be organized, and the whole team to organizing all this course and making this possible to all of us. And the most of all, thank you for Tyler, who has been my voice in Vietnamese during these weeks. Và như các bạn cũng biết, nếu chỉ một mình tôi thôi thì không thể nào mà có thể tổ chức cái khóa học này, nên tôi thật sự cảm ơn ông Tim, giám đốc của trung tâm MTC&E. Xin cảm ơn chị Hiền và đội ngũ của chị Hiền là những người đã giúp tổ chức cho khóa học này diễn ra một cách thành công. Và xin cảm ơn Tyler, người đã là giọng nói tiếng Việt Nam của tôi trong xuyên suốt khóa học này. So I really thank you all. We have a couple more lectures to do today, and after that, I'm looking forward to receive all the rest of your homeworks and your observation hours. And like Tim said, I'm looking forward to be able to send your diplomas of this course for you. Và hôm nay thì chúng ta chỉ còn một vài bài giảng nữa thôi là chúng ta sẽ kết thúc, và mong rằng sau ngày hôm nay tôi sẽ nhanh chóng nhận được những cái bài tập về nhà của các bạn, những ghi chú quan sát của các bạn, để tôi có thể nhanh chóng gửi cái chứng chỉ AMI cho tất cả các bạn tham gia khóa học ở đây. So thank you for all of you. I wish you all the best and good luck, and I'm really looking forward to see diploma course that we are starting in the end of February. Thank you. Cho nên xin cảm ơn tất cả mọi người, xin chúc mọi người những điều tốt lành nhất, xin chúc mọi người những điều may mắn nhất, và mong rằng có thể gặp lại mọi người vào khóa học giáo viên 03 tổ chức ở Đà Nẵng vào cuối tháng 2. Xin cảm ơn cô Tina. Mong là cô sẽ luôn đồng hành cùng với công ty Montessori Việt Nam Education trong các khóa học sắp tới. Trân trọng kính mời bà Trần Thanh Hiền, ông Tim Ninh và bà Tina Suminen và các bạn học viên hãy ngồi thật ngay ngắn trước màn hình để chụp hình lưu niệm cùng ban tổ chức ạ. Thank you, Miss Tina. Hope that you will accompany us in later courses in Vietnam. Now, please, I would like to invite Mr. Timmy, Miss Tina Suminen, Miss Đình Trong, and all the students. Let's sit firmly and be ready for our group photo. Rồi, cùng cười nào, mình chụp hình nha. 1, Everyone, smile. 2, 3. Một lần nữa nha mọi người. 1, 2, 3. Vâng mọi người. Thank you. Sau đây sẽ là tiết mục văn nghệ dành cho cô Tina. Xin mời các bạn học viên của chúng ta hãy bật mic lên và cùng nhau hát tặng cô một bài mang tên Lời Thầy Cô. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Now, this is a performance that we would like to gift Miss Tina. And everyone, please open your mic and let's sing a song called the speech, the words of teachers. Con đó chứ của ai?
Đây bắt nhịp đi ạ. Có vấn đề không mọi người? Ô, đợi em tí nha. Rồi. Mình hát nha. Lời thầy cô con luôn ghi trong tim, mãi khắc ghi mong ơn cuộc đời. Nhưng tháng năm khi con còn thơ dại, lời thầy cô đã cho nên. Rồi ngày mai khi con lớn, con luôn mang bên mình là hành trang cho con bước đi. Không thể níu lại lời thầy cô luôn mãi bên con. Đời xa không thời gian khó, lời thầy cô chắc chắn cho con đi trên đường đời. Thời gian dẫu có đổi thay, lời thầy cô mãi sẽ không Cả nơi cùng vỗ tay hát tặng cô nào. lời thầy cô con luôn đi trong bao công cuộc đời. Đông con cô đã cho con niềm tin. Rồi ngày mai khi con lớn, con bay vào đời. Cô con luôn mang về hành trang cho con bước đi. Thời gian trôi qua nhanh, đôi tay con không thể níu lại. Lời thầy cô luôn mãi bên con, dù được xa con không thời gian khó. Lời thầy cô chẳng cách cho con, vẫn bắt con đi trên đường đời. Thời gian dẫu có đổi thay, lời thầy cô con sẽ mãi không quên. Lời thầy cô chấp cánh cho con, vẫn bắt con đi trên đường đời. Thời gian dẫu có đổi thay, lời thầy cô con sẽ mãi không quên. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Và tiếp theo sẽ là phần phát biểu cảm nghĩ của các bạn học viên. Và sau đây, mình xin mời bạn Trần Thị Tài Linh chia sẻ cảm nghĩ của mình về khóa học này. Thank you, everyone. And now, let the students share your emotions and feelings about the course. I would like to invite Miss Trần Thị Tài Linh to share your thought about the course. Dạ, em xin chào tất cả mọi người ạ. Lời đầu tiên thì Hello, everyone.
xin được đại diện cho tất cả các bạn học viên để bày tỏ cảm xúc của mình trong 2 tuần học vừa qua. Yeah, Em first, xin cảm ơn. I'd like to represent everyone here to share my feelings about the last 2 weeks of attending this course. Dạ em xin cảm ơn cô Tina đã dạy cho em và các bạn hai khóa học thật là bổ ích để em có thể áp dụng vào cuộc sống hàng ngày về cách dạy con cái cũng như là áp dụng vào công việc của em ạ. Và một lần nữa em xin cảm ơn cô và chúc cô thật nhiều sức khỏe. Và em cũng cảm ơn tới chị Trang, chị Hiền và bạn Tỷ đã hỗ trợ hết mình để chúng em hoàn thành khóa học này ạ. Em xin hết ạ. Thank you, Ms. Tina, for sharing a lot of useful knowledge for us. And now I know how I can raise my children in order to apply for my work also. Once again, I would like to thank you, wish you all the good health. And I would like to thank Ms. Jane, Ms. Ying, and Mr. Tyler for supporting us during the course and help us to go through this course. Thank you. Cảm ơn bạn Tài Linh rất là nhiều. Và cho mình hỏi là còn bạn nào muốn chia sẻ cảm nghĩ của mình không ạ? Mời bạn giơ tay ạ. Thanks, Thailand. And does anyone here want to share your thoughts and ideas during the ceremony? Please raise your hand. And there's one, Yamaji. Dạ, mình xin mời bạn Lan Chi ạ. Dạ, em chào cô, chào mọi người trong ban tổ chức và chào tất cả các bạn học viên. Thực sự thì khi đến với khóa học này thì mục tiêu của em là cũng mong muốn là mình sẽ học hỏi thêm được nhiều kiến thức về nuôi dạy con, về chăm sóc trẻ để phục vụ cho cái công việc cũng như là ước mơ mong muốn được làm việc với các bạn nhỏ. Và nhưng mà khi học vào khóa học này thì em không nghĩ là em lại nhận được nhiều kiến thức như vậy ạ. Và em không nghĩ là cô đã chia sẻ những cái kiến thức rất là nhiều kiến thức căn bản cho đến chuyên sâu, và nó rất là nhiều và nó rất là kỹ. Và đó là những cái mà em cảm thấy là mình đã nhận được rất là nhiều giá trị từ cái khóa học này, và em xin một lần nữa em xin chân thành cảm ơn cô và mọi người ạ. Dạ. Yeah, hello everyone. Hello, Miss Tina. At first, I want to enter the course because I want to learn more knowledge so that I can raise my children, and I will fulfill my dream of working with young children. But I never realized that how much knowledge that I can receive from Miss Tina during the course. You have given us all of the basics and also the specialized information on how we should work, and you have lectured us really thoroughly. And I can understand the core value of the Montessori method. And once again, I would like to thank you. Cảm ơn bạn Lan Chi rất nhiều. Và sau đây chúng ta cùng hướng mắt lên màn hình để nhìn lại chặng đường tuy ngắn nhưng đầy ý nghĩa của khóa học trợ tá Montessori AMI 03. Thank you, Ms. Lanky. And now everyone, please look on the screen to see our journey. Not too long, but not too short, of this orientation course.
arms awake. Half can hear their hearts beat, half just hear them break. I am but a traveler, been most everywhere. Ask me what you want to know. What a journey it has been, and the end is not in sight. But the stars are out tonight, and they're bound to guide my way. When they're shining on my life, I can see a better day. I won't let the darkness in. What a journey it has been. I have been to sorrow, I have been to bliss. Where I'll be tomorrow, I can only guess. Through the darkest desert, through the deepest snow, forward, always forward I go. What a journey it has been. Khoảnh khắc thật là đẹp đúng không ạ? These are really beautiful moments, isn't it? Buổi lễ đến đây là kết thúc. Một lần nữa, xin cảm ơn công ty giáo dục Montessori Việt Nam MVEC, Trung tâm Đào tạo Montessori Đông Bắc Hoa Kỳ MTCME và Hiệp hội Montessori Quốc tế AMI đã tổ chức khóa học trợ tá Montessori AMI 03. Yeah, so this is the end of our closing ceremony. Once again, I would like to thank the company MVEC, Montessori Training Center Northeast, MTCNE, and Association Montessori International, AMI, have worked together to organize this AMI 023 Orientation School. Xin cảm ơn quý thầy cô cùng quý học viên đã đến Thank tham you dự all. buổi lễ. Thank you for being a part of this course, and thanks again to MVEC. Thanks, Tyler. Cảm ơn tất cả mọi người đã cùng tham gia khóa học này. Xin cảm ơn công ty MVEC. Xin cảm ơn quý thầy cô cùng quý học viên đã đến tham dự buổi lễ. Xin chúc sức khỏe đến tất cả mọi người và chúc các học viên của khóa học đạt được nhiều thành công trong cuộc sống, lan tỏa phương pháp Montessori đến cộng đồng của mình và cùng đồng hành với Montessori Việt Nam Education ở những khóa học khác nhé. Thank you everyone, and I wish you all good health. I hope that you will be successful in life. Spread the Montessori educational method, accompany with our companies in the later courses. Biệt. Bye bye team. Thank you so much. Bye bye Tina. Bye.
Và But please, students, don't run away yet. All the Goodbye, Miss students. Dan. Dạ, cô dặn mấy bạn học viên là chúng ta đừng có bỏ chạy nha mọi người. Mình ở lại học tiếp nha mọi người. Do you need a short break or are you ready to start? Mọi người có cần nghỉ giải lao một xíu hay không, hay là mọi người đã sẵn sàng để chúng ta tiếp tục học? No comments, no questions? Okay, then I think it's time to start. Do you have any questions or thoughts or comments about yesterday's lecture about toileting or the movie that we were watching in the end? Dạ, thì chúng ta bắt đầu nha mọi người. Mọi người có bất kỳ câu hỏi nào hay là lời bình luận hay suy nghĩ gì về cái bài là trong cái quá trình về cái bài là quá trình học cách đi vệ sinh của trẻ mà cô đã giảng ngày hôm qua, hay là về cái đoạn video mà mọi người đã xem vào cuối buổi ngày hôm qua không? Something came to the chat. Yeah, number 28 would like to have a little break. Okay. So why don't we have a 15-minute break and start at 6 o'clock? And then we will do 2 more little lectures about art and music before we end this journey together. Dạ, vậy thì chúng ta sẽ nghỉ giải lao 15 phút nha mọi người. Sau đó rồi cô sẽ giảng 2 bài giảng ngắn về nghệ thuật và âm nhạc trước khi chúng ta kết thúc khóa học này. Okay.
Okay. Number 14, is that an old hand or a new hand? Dạ, chị số 14 ơi, mình nãy giờ mình lỡ giơ tay hay là mình đang muốn có câu hỏi dành cho cô? Yes, old hand. So no questions, no comments. Dạ, tới thời điểm hiện tại mọi người không có bất kỳ câu hỏi hay là bình luận nào dành cho cô hả mọi người? Then we will just take the new. Shared. I had to do something else with the computer during the break, and now I, of course, lost the PowerPoint. Here. So we have been talking about many materials in the classroom. We have been talking about language. We have been, no, that's not the right version. We have been talking about language. We have been talking about practical life activities and eye-hand coordination materials. And now we will talk about art. Thì chúng ta đã nói rất nhiều về những cái đặc điểm ở trong môi trường của chúng ta. Chúng ta đã nói về lĩnh vực ngôn ngữ, lĩnh vực đời sống thường nhật và nói về các hoạt động phối hợp tay và mắt. Thì bây giờ chúng ta sẽ nói về nghệ thuật và âm nhạc. My computer is telling me that it's time to end this course because it's not cooperating with me anymore. Dạ, cái máy tính của cô kêu là cô nên chóng kết thúc buổi học tại vì nó không chịu phối hợp với cô nữa. It's taking the whole screen and I cannot put it off and change it to do anything with this. Stop. There you go. Let's try again. I'm sorry about that. Dạ, mọi người thông cảm chờ cô xíu. Let's hope this would be now the right kind. Mm-hmm. There we go. Okay, so as we think about the classroom and all the works there, all the materials we are offering to the children, it's important that we also offer some materials for art. Khi nghĩ về lớp học của chúng ta, cùng với tất cả những cái hoạt động và những cái học cụ mà chúng ta trao cho trẻ, thì chúng ta cũng nên có những cái học cụ cho lĩnh vực nghệ thuật. Maria Montessori has said, and it's written in some of her unpublished lectures, an eye that sees, a hand that obeys, and a soul that feels. That is the true expression of art. Bác sĩ Maria Montessori đã nói câu này và nó nằm ở trong những tác phẩm mà chưa được xuất bản của bà. Câu trích dẫn như sau: là một con mắt có thể nhìn thấy, một bàn tay biết vâng lời và một tâm hồn biết cảm nhận. Đó chính là sự thể hiện thực thụ của nghệ thuật. Art is a human expression. Nghệ thuật là sự thể hiện của con người. Trẻ nhỏ có thể thể hiện bản thân thông qua nghệ thuật. Đây là một trong những cách thể hiện bản thân của trẻ. In art, or art in young children involves movement, creativity, and self-expression. Nghệ thuật
đối với trẻ nhỏ thì liên quan đến vận động, khả năng sáng tạo và sự thể hiện bản thân. Art is a way to connect with our own emotions. Nghệ thuật là cách thức để ta kết nối với cảm xúc của chính bản thân mình. So really the purpose for art and art in our environments is way to self-express, way to express yourself. Mục đích thực sự của nghệ thuật và cái lĩnh vực nghệ thuật trong môi trường của chúng ta thì đây là một cách thức để chúng ta thể hiện bản thân. So it is actually part of the language environment because it's just another way to communicate with others and express yourself. Thì nó là một phần của lĩnh vực ngôn ngữ ở trong môi trường của chúng ta, vì nghệ thuật là một cách khác để chúng ta có thể giao tiếp với những người khác và thể hiện bản thân mình. And as the art is an activity of self-expression, the presentations of the use of materials should be individualized with this age group. Vì nghệ thuật là hoạt động thể hiện bản thân, nên bài trình bày với các học cụ nghệ thuật nên là bài trình bày cá nhân cho những trẻ nhỏ này. It means they should be set up in the shelves or in your environment in the same way that any other pieces of material. Có nghĩa rằng các học cụ nghệ thuật này nên được sắp xếp ở trên kệ theo cùng một cách thức với lại tất cả những học cụ khác mà ta có trong môi trường. As it is for self-expression, as art is expression of feelings, and that's why we don't teach art. Our work is to present materials and different kind of techniques to do self-expression with art materials. Vì nghệ thuật là một hoạt động thể hiện bản thân, nó liên quan đến cảm xúc của từng cá nhân, nên chúng ta sẽ không dạy cho trẻ về nghệ thuật, mà thay vào đó chúng ta sẽ trình bày các học cụ và các kỹ thuật sử dụng các học cụ này để trẻ có thể áp dụng vào quá trình sáng tạo nghệ thuật của mình. And as it is, art is for self-expression, but through art, the child also use a lot of eye-hand coordination and develops his skills. Tuy nghệ thuật là một hoạt động thể hiện bản thân, nhưng thông qua nghệ thuật, trẻ cũng phải sử dụng rất là nhiều sự phối hợp tay và mắt, cũng như là phát triển các kỹ năng của mình. It also it is the refinement of fine and gross motor movements. Và nghệ thuật cũng là sự tinh chỉnh của các vận động tinh và vận động thô. And it is sensorial exploration. Và nó cũng là sự khám phá cảm quan. So we really should have a different masterpieces of art in our environment. And we need to remember to change them and rotate them once in a while. Chúng ta nên có những cái tác phẩm nghệ thuật thật là đẹp ở trong môi trường của mình, và nên nhớ chúng ta hãy thường xuyên thay đổi, thay thế chúng. And as we have these masterpieces of art in our environment, it just not make the environment beautiful, but it gives a child, first of all, option to be really focusing on something and using his vision to look, but also it's a good source for us to have conversations about these pictures with children. So again, the way of use our spoken language as well. Thì có những cái tác phẩm nghệ thuật này trong môi trường của mình không chỉ giúp cho môi trường đẹp hơn, mà đó còn là một lựa chọn để cho trẻ có thể tập trung
thị giác của trẻ vào một vật gì đó. Và đồng thời chúng ta cũng có thể trò chuyện với trẻ về bức tranh này. Nên là những cái bức tranh này cũng là một phương tiện để chúng ta sử dụng ngôn ngữ nói với trẻ. So let's take a little look for the guidelines of art area. Và chúng ta hãy nhìn xem những cái nguyên tắc đối với lại cái lĩnh vực nghệ thuật này. So we should have shelves in our environment where the child can find different materials for self-expression. Chúng ta nên có những cái kệ học cụ, và trên những kệ học cụ này có những cái học cụ để trẻ có thể sử dụng nhằm giúp cho trẻ thể hiện bản thân. And as the art is a way of self-expression, we should avoid all these judgmental comments like, wow, it's beautiful, it's great, because it's the child's expression of his own feelings or about himself and about himself. So we cannot make this judgment that we think it's beautiful or it's ugly or it's something else, because we don't know how the child feels about it, and it's his work. So he should be the only one who can think about what it really is. Vì đây là một cái hoạt động thể hiện bản thân, nên chúng ta nên tránh những cái lời bình luận mang tính đánh giá. Ví dụ giống như là wow, con vẽ đẹp quá, con vẽ thật là tuyệt. Vì cái hoạt động này là trẻ đang thể hiện cái cảm xúc, thể hiện về bản thân của trẻ. Nên nếu như mà chúng ta nói với trẻ rằng là cái bức tranh trẻ vẽ ra nó đẹp hoặc là nó xấu, thì chúng ta không thực sự hiểu được là lúc này bạn đang cảm nhận như thế nào về chính cái bức tranh này. Nên là chỉ có bạn mới có thể thực sự cảm nhận được và hiểu được những gì mà mình muốn vẽ. Also, if we give these kind of comments, they create external motivation for the child instead of self-expression. Và đồng thời khi mà trao cho bạn những cái lời bình luận mang tính đánh giá này cũng sẽ tạo ra những cái động cơ ở bên ngoài, thay vì là bạn thực hiện hoạt động nhằm để thể hiện bản thân mình. If we give these comments, it's like the child can feel that I need to do more of these because my parent or my teacher likes them and I want to please them, so I will do more of them. Khi mình đưa ra những lời bình luận này thì trẻ sẽ có cảm giác rằng là tôi cần phải thực hiện những cái hoạt động này nhiều hơn, tại vì là ba mẹ và giáo viên của tôi rất thích những cái hoạt động này của tôi và tôi muốn được làm họ hài lòng. And of course we don't want that. We don't want that the child does any work because we want to. We want the child to be able to work with materials that really will develop himself and his skills. Và chúng ta không thật sự muốn trẻ làm một cái hoạt động nào đó mà đến từ cái sự mong muốn của chúng ta, mà chúng ta muốn trẻ thực hiện một cái hoạt động nào đó là nhằm để phát triển bản thân và phát triển kỹ năng của chính trẻ. So we really need to provide real and child-sized art tools so the children can use them without an adult's help. Chúng ta phải thực sự cung cấp những cái công cụ nghệ thuật thực và nó phải phù hợp với kích thước của trẻ để trẻ có thể sử dụng chúng mà không cần sự hỗ trợ của người lớn. Which really means we need to set up all these activities in the same way as we prepare every other pieces, any other materials. Điều này có nghĩa rằng là chúng ta cần phải chuẩn bị và sắp xếp những cái học cụ này tương tự như cách mà chúng ta chuẩn bị những cái học cụ trong các lĩnh vực khác của môi trường. So let's take oops, I just skipped one, I think. Did I show this to you? So we need to have a really clear self in exactly same way as is other materials. Cho nên ở đây chúng ta phải để
những cái học cụ này ở một cái kệ và rõ ràng, tương tự như là tất cả những cái học cụ khác ở các lĩnh vực khác. So let's take a look at some ideas. What could you offer to the children for them self-expression in the infant communities? Dạ, bây giờ chúng ta hãy nhìn qua một vài ý tưởng về những cái gì mà mọi người có thể trao cho trẻ có thể thể hiện bản thân của mình trong cộng đồng trẻ nhỏ. You would have different activities like scribbling and chalkboard, painting at the easel, clay and watercolors. Dạ, dấu chấm đầu tiên là vẽ nguệch ngoạc, thì chúng ta sẽ có những cái học cụ cho trẻ vẽ nguệch ngoạc. Tiếp theo đó là có phấn. Dạ, tiếp theo là cho trẻ vẽ ở giá vẽ. Tiếp theo là đất sét và cuối cùng là màu nước. So when you have a scribbling, it's really for the practice of the hand movements, and I rather would have a crayon block than real pencils yet, because these little ones, their refined hand movements are maybe not ready to use the real hold of the pencil. So I would start with the bigger block that they can really hold easily, even with all fingers. Dạ, thì đối với là các hoạt động vẽ nguệch ngoạc này thì trẻ phải vận dụng rất nhiều về sự phối hợp giữa tay và mắt. Và thật sự ở độ tuổi này chúng ta nên chuẩn bị những cái khối màu sáp cho trẻ để trẻ có thể thực hiện, thay vì là chuẩn bị những cây bút chì, tại vì cái tay của trẻ chưa đủ tinh chỉnh để trẻ có thể cầm cái cây bút chì này, mà thay vào đó sử dụng những cái khối màu sáp để trẻ có thể sử dụng cả 4 ngón tay cầm cái khối này và vẽ trên giấy. So you would have in your shelf a tray or any kind of holder for the papers, and then you would have an underlay and a little container that holds one crayon or pen at a time. Yeah, thì với học cụ này, đầu tiên nhất là chúng ta sẽ có một cái khay, hoặc là mình có một vật chứa để chúng ta có thể để giấy vào trong đó. Sau đó là chúng ta có miếng lót, và tiếp theo đó là chúng ta có một vật đựng. Thì trong đây chúng ta chỉ để một cái màu sáp hoặc là một cái bút chì mà thôi. And we always just start with one color at a time. Is it painting or is it scribbling or whatever it is? We only put one color at a time, and then we rotate the colors once in a while. Và chúng ta luôn bắt đầu với trẻ, cho dù là hoạt động vẽ nguệch ngoạc hay là hoạt động tô màu, vẽ màu, thì mình cũng bắt đầu chỉ với một màu duy nhất, và lâu lâu chúng ta cần phải thay đổi cái màu này. By the way, here you can see a good example of coding the things with tiny little details. So the underlay and the little container has the same kind of little butterflies on them. Yeah, thì ở đây mọi người thấy là cách mà chúng ta làm mật mã để biết những cái học cụ này nó đi cùng với nhau. Thì ở đây mọi người thấy là ngay cả cái hộp chứa và cái miếng lót nó đều có hình con bướm nhỏ ở đây. Then you will have a chalkboard, just plain chalkboard with and then next to it some kind of container that you will have a piece of chalk and also something to clean the board. Dạ, tiếp theo là chúng ta sẽ có bảng phấn của chúng ta là bảng phấn trống, không có đường gạch hay đường kẻ trên đây. Và tiếp theo đó ở kế bên là chúng ta thấy sẽ có một cái giỏ đựng, thì trong đây chúng ta sẽ để những cái mảnh phấn, những cái miếng phấn ở trong đó, và sẽ có một cái đồ bôi bảng. And in top of having the chalkboard that the child can take on the table, it's also good to have a bigger one on the wall, so the child can stand or sit down on the floor like this little fellow is doing, and really use a bigger motor movements while he is scribbling
and drawing to the chalkboard. Dạ, và đồng thời chúng ta không chỉ cho trẻ sử dụng những cái bảng phấn mà trẻ có thể đem đến bàn, mà chúng ta có thể chuẩn bị cho trẻ một cái bảng phấn lớn như thế này trong hình, chúng ta treo lên tường để trẻ có thể đi lại đó, trẻ có thể đứng hoặc là ngồi như bạn trong hình ở đây, và bắt đầu sử dụng những cái vận động lớn hơn để có thể vẽ hay là vẽ nghịch ngoạc ở trên cái bảng này. Then we will have an easel there all the time in the use for children. So you need to prepare it in a way that the child would be as independent as possible. So think about how can the child place the paper in it? How can it be held there so that he can do his painting by himself? Dạ, ở đây thì chúng ta cũng có giá vẽ. Thì cái giá vẽ này sẽ luôn được sẵn sàng cho trẻ ở mọi lúc ở trong môi trường. Và chúng ta nên suy nghĩ về cách chuẩn bị cái giá vẽ này sao cho mà giúp cho trẻ càng độc lập càng tốt. Thì chúng ta khi xem xét, mình phải xem xét xem là trẻ có thể để giấy vào trong giá vẽ như thế nào. Cái cách mà cái tờ giấy nó được giữ ở trên giá vẽ ra sao để trẻ có thể thoải mái vẽ lên trên giá vẽ đó mà không cần sự trợ giúp của người lớn. If possible, it's good to have the paper as the same size as the easel, because the children, when they're painting, they don't really see and get focused on where the paper starts and where the paper ends. So it's good if it's the same size than your easel. Và sẽ tốt hơn nếu như chúng ta có những cái tờ giấy nó cùng kích thước với lại cái giá vẽ. Tại vì khi mà trong quá trình tập trung, trẻ tập trung để trẻ vẽ thì trẻ sẽ không để ý đâu là điểm bắt đầu và đâu là điểm kết thúc của tờ giấy. Nên là sẽ rất là tốt khi chúng ta chuẩn bị những tờ giấy nó có kích thước bằng với lại cái giá vẽ của mình. And as you can see, there is again a container for just one color at the time and one brush. Và như mọi người thấy trong hình thì ngay chỗ cái vật đựng, vật chứa thì nó chỉ có một cái cọ duy nhất và mỗi lần vẽ chúng ta chỉ cho trẻ vẽ một màu duy nhất mà thôi. There's just another way to set it up. Đây là một cách khác để mọi người có thể sắp xếp cái chỗ giá vẽ của mình. And as you can see in these pictures that they have different type of brushes, so you can vary it, you can change also the tools throughout the year to keep the interest for child's self-expression. Và như mọi người thấy trong cái hình dưới đây thì trẻ cũng được sử dụng nhiều loại cọ, nhiều loại bàn chải khác nhau. Thì trong xuyên suốt một năm học chúng ta nên thay đổi cái dụng cụ về nghệ thuật này cho trẻ để nhằm giúp trẻ hứng thú trong cái hoạt động thể hiện bản thân của mình. As you have maybe been noticed that we don't use any extra aprons or anything that where it is really not necessary to be used, because we don't want to put anything extra on these works. But painting is something that we really should have a good aprons, or if possible, a real painting smock, like the one in the right one has. So it looks like a real artist painting jacket. It has big buttons in the front, and make sure it has long sleeves, so it really covers the child's own clothes, and make sure it's open and closed from the in front, so the child can start to be independent by putting it on and taking it off. Dạ, và với bài này thì chúng ta có thể chuẩn bị cho trẻ một cái tập về. Nhưng mà thực sự khi mà mọi người chuẩn bị bài này, chúng ta nên cho trẻ thực hiện có một cái tập về giống như là cái tập về của người họa sĩ. Thì ở đây mọi người thấy cái ví dụ rõ nét nhất là ở bên phía tay phải của mọi người. Thì cái áo dành cho họa sĩ này nó sẽ được cài nút ở phía trước và nó sẽ có cái tay dài. Thì tay áo dài nhằm để che hết cái áo mà trẻ đang mặc, và nút ở phía trước nhằm giúp cho trẻ độc lập. Khi mà trẻ muốn thực hiện một cái hoạt động thể hiện bản thân nào đó thì trẻ có thể tự mặc cái áo này vào. Then we will have clay activity where the children can use clay. And if possible, it should have a real clay, not any of those artificially made Play-Dohs.
Dạ, và tiếp theo là như mọi người thấy ở đây là trẻ sẽ có hoạt động với lại đất sét. Thì mọi người nên chuẩn bị những đất sét mà gọi là đất sét thật, chứ mình không nên mua những cái loại đất sét nhân tạo đồ chơi giống như là Play-Doh để cho trẻ sử dụng. Because if you have the real clay, it's first of all, it's harder to be manipulated, but also you can really have the feeling and the smell of earth, which gives the different type of sensation to the child than having a Play-Doh that has most probably made out of plastic. Vì nếu như mà chúng ta chuẩn bị đất sét thật thì là nó sẽ cứng hơn. Trong quá trình mà trẻ sử dụng, trẻ sẽ có cảm nhận và sẽ ngửi được cái mùi của đất thật sự, và sẽ đem đến những cái ấn tượng cảm quan khác nhau dành cho trẻ. Còn nếu như mà chúng ta sử dụng cái Play-Doh thì nó sẽ rất là khác, tại vì nó được tạo ra sẽ chủ yếu từ nhựa. At least if you need to use Play-Doh, make sure it's not the one that has all those little sparkles inside and it smells really strong. So try to keep it as natural as possible. Còn nếu trong trường hợp chúng ta phải sử dụng cái loại đất sét Play-Doh này cho trẻ thì chúng ta nên kiếm cái loại là không có những cái kim tuyến ở trong đó, và đừng có chọn cái loại mà nó có mùi quá nặng hay là mùi quá thơm phức. Mình chỉ cố gắng giúp cho nó càng tự nhiên càng tốt. So what you need for the work for clay is you need a container that is airtight, because if it's a real clay, it will dry and then it's impossible for the child to be working with it. So you would have a container where you would put the cheesecloth, a damped cheesecloth, and you will wrap it around the clay so it will keep it moist. I'm sorry, the cheesecloth is the cloth that is a little moist, and you put the cheesecloth is kind of it's like one of those cloths that you have for babies if they burp. It's a really thin, I don't know, the name is cheesecloth in English. But it's a fabric that you can moist a bit, that it keeps the moist, but it's not making it too wet. Yes. Dạ thì ở đây mọi người thấy là chúng ta sẽ có một cái vật chứa để mình bỏ cái đất sét vào trong này. Và cái vật chứa này nó phải chặt và nó không được để lọt khí vào. Tại vì nếu như mà cái vật dụng mà mình dùng để đựng cái đất sét, nếu như nó lọt khí vào trong đó thì nó sẽ khiến cho đất sét bị khô và trẻ sẽ không thể sử dụng, tại vì đất sét lúc này rất là cứng. Và đồng thời mọi người có thể sử dụng một miếng vải mỏng cho nó hơi ẩm, rồi mọi người cuốn quanh cái miếng đất sét này để giữ độ ẩm cho miếng đất sét này. Then you need on your tray, as you see, there's a tile. Tile is very good for this because the clay doesn't attach to it and it's very easy to clean up. So that's a good option. Dạ rồi, thì ở đây mọi người thấy trong hoạt động này nó cũng có một cái tấm lót, cái tấm lát. Thì cái vật dụng này thường là dịch ra tiếng Việt là nó tấm lát, nó thường làm bằng đá mọi người. Thì ở đây cái thay vì sử dụng miếng lót mình sẽ sử dụng cái này, nó rất là tốt, tại vì đất sét nó sẽ không bị dính lên trên cái tấm này, nên rất là dễ cho cái quá trình dọn dẹp của trẻ. And then you need some kind of container where you have some tools, real tools that has been used while you're working with clay. Of course, you will start just with the piece of clay, and the little ones, they quite often just take little pieces out of it. That's what they do for work, and that asks a lot of muscles from your hand. We don't show them to do snowmen or any other forms with these. We can give them some techniques, how to roll it as a bowl, or how you can roll it this way. But we will also have some tools that they can sculpt something on it, out of it, and form it. And when they're done, they put it all back in the container. So this is nothing that we will keep. It's a work as in any other work. We don't take hand washing at home. We don't take washing dishes at home. So why would we take something for the working with clay at home?
Dạ rồi, thì với lại cái hộp phụ này thì trẻ mọi người thấy ngay chỗ cái hộp màu xám xám ở phía bên ở gần mọi người, thì ở đó chứa những cái dụng cụ cho cái hoạt động với đất sét này của trẻ. Thì thông thường với cái hoạt động này là trẻ sẽ nhặt hoặc là trẻ sẽ tách từng cái miếng đất sét nhỏ ra khỏi một cái miếng đất sét lớn. Thông thường với trẻ nhỏ ở độ tuổi này là như vậy. Chúng ta sẽ chỉ cho trẻ những cái kỹ thuật, ví dụ giống như là cách để trẻ lấy một cái miếng đất sét ra từ khối đất sét lớn, cách để trẻ vo tròn cái miếng đất sét này, hoặc là tạo hình những cái hình ảnh khác, tạo hình thêm những cái hình cơ bản với lại miếng đất sét này. Chứ mình không có chỉ là cho trẻ ví dụ cách làm một người tuyết hay cách làm cái gì đó, mà mình chỉ những cái kỹ thuật cơ bản nhất cho trẻ. Và sau khi trẻ đã làm xong cái hoạt động này thì trẻ sẽ gom hết tất cả đất sét lại và trả nó về cái vật chứa của cái miếng đất sét này. Chúng ta không có đem những cái gì mà trẻ thực hiện với lại miếng đất sét này về nhà, tại vì nó là một hoạt động như bao hoạt động khác. Nó cũng giống như bài rửa tay, nó cũng giống như bài là rửa chén. Chúng ta không có đem những cái gì trong bài rửa tay, hay không có đem cái chén trong bài rửa chén về nhà cho trẻ. Và cái hoạt động này cũng như vậy, trẻ làm xong là trẻ sẽ phải cất lại, trả lại. And with this work, we will also have an apron because it will stick to your clothes, so it's easier if you have an apron with that. Với hoạt động này chúng ta sẽ có một miếng tập về để cho trẻ đeo, tại vì đất sét có thể dính vào trong quần áo của trẻ, nên là chúng ta phải sử dụng tập về cho hoạt động này. Then you can also have watercoloring activity. Tiếp theo chúng ta có thể có hoạt động sử dụng màu nước dành cho trẻ. Something very simple. Just have next to this work on a shelf some holder that holds the papers. The child will take paper here. There is a little jar that the child will get some water. And then there is one watercolor mounted on some base and a little brush. And we have some cloth here so they can dry if this whole tray gets really wet. Yeah, thì như mọi người thấy ở đây, cái hộp phụ nó rất là đơn giản. Đầu tiên chúng ta có một cái khay. Trong cái khay đó nó có một cái tờ giấy. Rồi cái ly nhỏ ở chính giữa là nơi mà trẻ sẽ đi lấy nước và để nước vào trong đó. Cái chén ở kế bên cái ly bên tay phải thì đó là để cái màu của trẻ, để trẻ có thể vẽ. Ở bên đây có một cây cọ nhỏ và góc trên bên trái có một cái khăn. Thì trong trường hợp là trẻ đổ nước hoặc là trẻ làm rơi nước ra nhiều ở trên cái khay thì trẻ sẽ dùng cái khăn này để lau nước trên khay. And then again, all the good work starts as we prepare everything for them, and how do we present and what is our own relationship with all the works that we are providing for the children. Yeah, thì một lần nữa là chúng ta sẽ phải chuẩn bị cái môi trường cho trẻ, và chúng ta sẽ trình bày nhằm để liên kết trẻ với lại những cái hoạt động mà chúng ta có trong môi trường của mình. So our role is, as with everything in the classroom, to provide the prepared environment and opportunities for the child to express himself. Dạ, và bây giờ chúng ta sẽ đến cái vai trò của người lớn. Như là tất cả những lĩnh vực khác thì người lớn cần phải cung cấp một môi trường được chuẩn bị và những cái cơ hội cho trẻ được thể hiện bản thân. And prepare aesthetically pleasing, beautiful environment. Và chúng ta hãy chuẩn bị một cái môi trường thỏa mãn về mặt thẩm mỹ của trẻ. And we have to place art pictures, masterpieces, pictures of the masterpieces on the environment. And we also have to remember that we need to use and put all kind of genres of the art on the wall, not just the ones that you like, not just the ones that are from maybe a local artist from your city. So make sure you may start with your local art, you may start with some Vietnamese art, but make sure you show them that there are so many different ways of doing art and so many different type of art pieces in the world, and we are just showing you some to inspire you.
Dạ, thì tiếp theo đó là chúng ta cũng cần phải treo những cái tác phẩm nghệ thuật ở trong môi trường của mình, và chúng ta nên nhớ rằng là các tác phẩm nghệ thuật của chúng ta nó sẽ chứa đựng bao hàm hết những cái nghệ thuật ở trên thế giới này, chứ nó không chỉ là nghệ thuật của một người nào đó, hay là nó không chỉ là nghệ thuật mà chúng ta thích, hoặc là nó không chỉ là nghệ thuật của địa phương chúng ta thôi. Thì chúng ta lúc đầu có thể bắt đầu với lại những cái nghệ thuật của địa phương mình, sau đó dần dần mình mở rộng ra với những cái tác phẩm ở trên thế giới. Thì như vậy cho trẻ thấy rằng là có rất là nhiều cách để có thể thực hiện nghệ thuật, và có rất là nhiều loại nghệ thuật trên thế giới này nhằm để truyền cảm hứng cho trẻ thể hiện bản thân. We have to see that every one of us has potential to be an artist. We just need to believe ourselves and the children. Chúng ta phải nhìn nhận rằng là mỗi người đều có tiềm năng để trở thành một nghệ sĩ, và chúng ta cần phải tin tưởng điều này ở bản thân và ở trẻ. And we really need to respect the child's self-expressions. Và chúng ta cũng cần tôn trọng cái sự thể hiện bản thân của trẻ. So like I said, we don't put value on the child's art. We don't think he's doing something beautiful or not. It's not our business to comment it at all. Thì cô nhắc lại là chúng ta không có áp đặt cái giá trị lên trên những cái nghệ thuật mà trẻ tạo ra. Chúng ta không có nói với trẻ rằng là cái tác phẩm này nó đẹp hay là nó xấu. Chúng ta không phải là người đưa ra những cái đánh giá này. So we don't give judgments or opinions of the child's self-expression. But if the child comes to you and asks something, is it beautiful? Is it this and this and this? Then you try to comment it based on facts. So you may say, yeah, I see you have been using a lot of blue. I see you have made some circular lines. I see you have covered the whole paper with color. So give comments that are really facts, not your opinions, if possible. Dạ, thì khi mà chúng ta không có đưa ra bất kỳ cái lời đánh giá nào hay ý kiến nào về cái sự thể hiện bản thân của trẻ, nhưng nếu trong trường hợp trẻ cầm tác phẩm của mình và đi lại hỏi chúng ta rằng là cô ơi nó có đẹp không, thì mình sẽ đưa ra những cái lời bình luận cho trẻ dựa trên những cái thông tin thực tế mà chúng ta nhìn thấy. Ví dụ giống như là cô thấy con sử dụng rất là nhiều màu xanh ngày hôm nay, cô thấy là trong đây con vẽ một cái hình tròn và rất là nhiều đường thẳng, cô thấy là con đã vẽ toàn bộ lên cái trang giấy này. Thì chúng ta sử dụng những cái thông tin này để đưa ra bình luận cho trẻ. We don't either ask, what did you do? What is this? The child may not know. Maybe it was just an expression of the colors, expression of the feeling, and it doesn't have to be presenting anything. So we don't want to put that pressure on the child so that she should know. Or maybe even she had an idea, but it's gone already. So let's not put the child in that kind of position. Và đồng thời chúng ta cũng không có hỏi trẻ rằng là con vẽ cái gì vậy, đây là cái gì vậy. Thì tại vì cái tác phẩm mà trẻ đưa cho chúng ta đôi khi nó cũng chỉ là sự thể hiện về màu sắc và về cảm giác của trẻ mà thôi. Nó không có nhất định phải là một cái vật cụ thể hay là đại diện cho một vật cụ thể nào đó. Nên là chúng ta đừng có tạo nên áp lực cho trẻ là bạn nên biết rõ ràng mỗi lần mà bạn vẽ một cái gì đó là bạn phải biết nó là gì. Chúng ta không có hỏi những câu hỏi đó dành cho trẻ. If the child comes to tell you, daddy, or tractor, so he thinks he has been drawing or painting a daddy or tractor, then you may write it down there, because that's then what he says about this. So I said, let me write it down. And then you write smallly in the underneath, tractor. And also, when the child has done something, you go to him and said, let's put your name and the date on it. So you will write, her name is Tim, so you will write Tim, and today is 23rd of November 2022.
So you verbalize it. And in that way, the child can also start little by little to understand that we have name, we have the date for every day. And we have to, of course, put his name, because otherwise we won't be recognizing whose piece of self-expression that was. Thì nếu như mà trẻ đến lại bên chúng ta và nói rằng là ba ơi máy cày thì là chúng ta sẽ nói với trẻ rồi sau đó chúng ta sẽ viết cái chữ máy cày vào trong cái tác phẩm của trẻ, tại vì đó là những gì mà trẻ nghĩ rằng là trẻ đang vẽ. Và khi mà trẻ làm xong một cái tác phẩm nào đó, đặc biệt là ở trong lớp, chúng ta phải viết tên và viết cái ngày mà trẻ đã tạo ra tác phẩm này. Chúng ta hãy đọc lớn trong quá trình mình viết và hãy viết tên và ngày hãy viết tên của con và ngày vào hôm nay nhé. Thì mình sẽ nói là tên team rồi ngày hôm nay là ngày 23 tháng 11 năm 2022. Thì chúng ta nói cái này lên để dần dần cho trẻ hiểu được rằng là trẻ cũng có tên, và từng ngày trong mỗi ngày mà trẻ hoạt động nó sẽ có từng ngày khác nhau, có những cái tên khác nhau, và đồng thời cái tên của trẻ cũng giúp cho trẻ nhận biết được đâu là tác phẩm của mình trong tất cả tác phẩm của các bạn ở trong lớp. So we really need to give about the name again. As with any materials, we name them. This is a clay, this is an underlay, this is a piece of paper. We give vocabulary for the materials, the tools, and also the techniques that we are showing them. Thì cũng như là những bài tập khác, chúng ta phải cho trẻ biết được tên của những cái vật chúng ta sử dụng. Ví dụ như là đây là đất sét, đây là miếng lót, đây là một mảnh giấy, vân vân. Thì mình phải trao cho trẻ cái từ vựng về những cái học cụ hay là những cái dụng cụ hoặc là những cái kỹ thuật mà chúng ta sử dụng khi mà chúng ta thực hiện những bài này. Have conversation about the masterpieces of art that you have displayed on your wall. So when you see that a child is really looking at the picture of an art, go and talk with her about, what do you see in this picture? If he's the one who can already talk, so make sure you really get his attention to that piece of artwork. And make also sure that in your bookshelf, you will have books about art and artists. Và chúng ta nên có những cái đoạn hội thoại với trẻ về những cái tác phẩm nghệ thuật mà chúng ta treo trên tường cho trẻ. Thì khi chúng ta thấy bạn bạn chăm chú tập trung nhìn vào một cái tấm ảnh nào đó, một cái bức tranh nào đó, thì mình có thể đi lại nói chuyện với bạn và chúng ta có thể hỏi rằng là con thấy được những gì, nếu như mà bạn đã bắt đầu có khả năng biết nói. Và chúng ta có đoạn hội thoại này nhằm để thu hút bạn với lại cái bức tranh này. Và đồng thời trên kệ sách của chúng ta nên chuẩn bị những cái cuốn sách để nói về nghệ thuật và những cái người nghệ sĩ. Because these pieces of art that the children are doing, they are their self-expressions. They are not doing art. They are just expressing themselves. That's why we don't put their pieces of art on a wall. We don't put them in the wall of the classroom, because we don't want to put. We want to keep the environment simple enough and beautiful, so we don't want to get it crowded with all these art pieces. And we don't send them home every day. We collect them art pieces, and then of course you observe, you see how his skills has been improved. You make notes to yourself about that. And when you have the parent-teacher conferences, you put all his things that he has made beautifully together, and then you send them home. And while you're doing that, you need to inform the parents and talk with them. How should they deal with them? They should take a look at them at home with the children. But like I said, also they should make comments about, I see you have been using yellow here.
oh, this is a beautiful red, or this is a bright red. That's more factual, or something. So they should also comment about the facts, not that something is beautiful or something else. Và cái hoạt động nghệ thuật này là cái hoạt động để thể hiện bản thân, nên là chúng ta không có treo những cái tác phẩm của trẻ lên trên những cái bức tường của lớp mình, vì chúng ta muốn giữ cho môi trường của mình được đơn giản và đẹp, chứ không muốn nó bị nhìn bị rối mắt bởi những cái tác phẩm này. Thay vào đó thì chúng ta sẽ thu thập những cái tác phẩm này của trẻ lại. Mình không có gửi những cái tác phẩm này về nhà mỗi ngày cho phụ huynh của trẻ, mà mình sẽ thu thập lại, sau đó mình sẽ xem lại để xem là cái kỹ năng của trẻ nó đã phát triển đến đâu. Và khi mà chúng ta có những buổi họp phụ huynh thì chúng ta có thể trao cái tập tin này lại cho phụ huynh để phụ huynh về nhà có thể xem nó cùng với con của mình. Nhưng mà đồng thời mình cũng phải hướng dẫn cho phụ huynh cách mà mình sẽ xử lý những cái tình huống với lại những tác phẩm này như thế nào. Đặc biệt là khi phụ huynh cho trẻ những cái lời bình luận, thì những lời bình luận này nó phải dựa trên thông tin sự thật mà họ nhìn thấy. Ví dụ giống như là ba mẹ thấy con sử dụng rất là nhiều màu vàng, hay là bức tranh này con sử dụng màu đỏ tươi, chứ chúng ta không có hướng dẫn phụ huynh mà khen con là bức tranh con đẹp hay là bức tranh con xấu, mà mình sẽ giúp cho phụ huynh đưa ra những bình luận dựa trên thông tin và sự thật. Do you have anything else in mind about art? Mọi người có bất kỳ câu hỏi nào về nghệ thuật hay không? No questions, no comments. Không có bất kỳ lời bình luận và câu hỏi nào đến từ mọi người. I won't be asking it very many times anymore. Cô sẽ không hỏi mọi người cái câu này nhiều nữa. Just to remember that yourself, and we should all enjoy about it. We should really give the children the tools that they can appreciate what they are doing and enjoying the moments that they are working with these materials. Thì cô chỉ muốn nhắc nhở mọi người rằng thì hoạt động nghệ thuật là một cách thức để chúng ta thể hiện bản thân mình, thì chúng ta nên thực sự tận hưởng cái quá trình này. Mình chỉ muốn trao cho trẻ những cái công cụ để trẻ có thể cảm nhận những gì mà trẻ đang thực hiện với lại cái hoạt động này, và để giúp cho trẻ được thưởng thức cái quá trình tạo ra nghệ thuật cũng như là quá trình thể hiện bản thân của mình. I think there's a question or comment in the chat. Number 27, she said that she hoped you share the procedure when you receive a new child to your classroom. Okay, we can talk about that. Let's have we can talk about that now, or should we have a small break? Which one you prefer? Dạ, mọi người muốn cô trả lời câu hỏi của chị 27 trước, rồi chúng ta sẽ nghỉ giải lao, hay chúng ta nghỉ giải lao rồi cô sẽ trả lời câu hỏi? I was planning to go through, we have now talked about visual art, but one more form of self-expression is music, and I was planning to share something about how to do music in your classroom with you before we end, and then hopefully we will have time to answer that question that I just got as well. Dạ, tại vì cô mong rằng là lúc đầu cô sẽ trình bày cho mọi người về nghệ thuật thị giác trước, là về cái nghệ thuật cô muốn vừa trình bày cho mọi người. Rồi tiếp theo đó là cô sẽ nói về vấn đề âm nhạc. Thì sau khi mà chúng ta nói về vấn đề âm nhạc rồi thì mong là chúng ta sẽ có thời gian để trả lời câu hỏi mà chị số 27 vừa hỏi. So let's just have a short break, 10 minutes, and then we will continue. Dạ, chúng ta nghỉ giải lao 10 phút và chúng ta sẽ tiếp tục nha mọi người.
Thầy ơi, nghỉ giải lao mấy phút thầy. Thầy ơi. 10 phút chị ơi.
Okay, let's jump to the other form of expressing yourself. Dạ, chúng ta hãy đi tới cái phương thức thể hiện bản thân tiếp theo nha mọi người. And let's talk shortly and quite fastly about music this time. Chúng ta sẽ nói nhanh qua về âm nhạc. And it doesn't mean that I don't give it as much appreciation as with any other parts of the classroom. Cô nói nhanh nhưng không có nghĩa rằng là cô không trân trọng nó như là những cái lĩnh vực khác ở trong môi trường. So, Maria Montessori said, in every school, particularly a nursery school, music should be not just a subject or a lesson, but an integral part of the life of a child. Music is a magic word which to some means just play an instrument or to sing or to dance. But to many, and especially to the children, it means a magic language. Dạ, thì đây là câu nói của bác sĩ Maria Montessori. Ở trong từng trường học, đặc biệt là ở trong những trường mẫu giáo, âm nhạc không nên chỉ là một môn học hay là một bài học, mà nó phải là một phần nội tại được tích hợp trong cuộc sống của trẻ. Nhạc là một từ ngữ kỳ diệu mà đối với lại một vài người nó chỉ có nghĩa rằng là chơi một loại nhạc cụ hay là hát hoặc là nhảy. Nhưng đối với nhiều người khác và đặc biệt là đối với trẻ thì đây là một ngôn ngữ diệu kỳ. Yeah. Music already began as a communication tool when primitive men started to use it. They used their own voice or by finding natural elements to make sounds to communicate with each other. Yeah, âm nhạc là phương thức giao tiếp của những người tối cổ. Thì họ sử dụng chính cái giọng nói của họ hoặc là bắt chước những cái âm thanh mà họ nghe được từ môi trường để có thể giao tiếp với nhau. Every human being is born with the potential to make music, whether it's making music with your own voice or with some instrument. Mỗi con người sinh ra đều có tiềm năng sáng tạo ra âm nhạc, cho dù đó là chúng ta tạo ra âm nhạc bằng chính âm thanh của mình, bằng chính giọng nói của mình, hay là tạo ra âm nhạc bằng cách sử dụng các dụng cụ. And in the same way as human beings have the potential for language and movement, we also have the potential for music. Và tương tự như là tiềm năng cho ngôn ngữ và vận động của con người, thì tất cả chúng ta đều có tiềm năng cho âm nhạc. Every sound is music, even if we are just listening how the raindrops are falling down. It's music. Từng âm thanh là âm nhạc, cho dù là chúng ta chỉ lắng nghe tiếng mưa rơi thì đó cũng chính là âm nhạc. So we can really make music out of everything, and we can really give those experiences to children that we have different rhythms and sounds, and they all make us to feel something and to express ourselves in some way, or we can just enjoy those sounds. Thì chúng ta phải cho trẻ cái trải nghiệm để trẻ có thể biết được rằng là chúng ta có nhiều cái loại nhịp điệu và những cái âm thanh khác nhau, và thông qua những cái nhịp điệu, những cái âm thanh này thì chúng ta có được những cái cảm nhận, hay là đây là chúng ta sử dụng những cái nhịp điệu và âm thanh này để chúng ta thể hiện bản thân. Even if we just stop and learn and listen, the sounds of the urban city makes totally different kind of rhythm and sounds and music than if we are walking in the forest and listening to sounds of the nature.
Dạ. Ví dụ giống như là khi mà chúng ta lắng nghe cái âm thanh của thành thị, nó sẽ có nhịp điệu, âm nhạc và các cái âm thanh khác biệt khi mà chúng ta đang thưởng thức một cái âm thanh đến từ thiên nhiên khi mà chúng ta ở trong một khu rừng sâu. So let's look at some characteristics of music. Bây giờ chúng ta sẽ nói về các đặc điểm của âm nhạc. Music is language. It's another way to communicate with others and with ourselves. Âm nhạc là ngôn ngữ. Đây là một cách thức khác để chúng ta có thể giao tiếp với chính bản thân hoặc là giao tiếp với những người khác. There is also some research made out that that music has some neurological benefits to our brains. Cũng có một vài nghiên cứu đã chỉ ra rằng âm nhạc có những cái lợi ích dành cho hệ thần kinh của chúng ta. Music is universal language, and we all are born with the human tendency of communication. And in the first 6 years of life, the child has the sensitive period of language too, as you remember. And every child is sensitive to learn musical language. Music really affects and brings our emotions to us. Thì âm nhạc nó mang tính phổ quát. Thì nếu như mọi người còn nhớ, tất cả chúng ta đều có cái xu hướng nhân loại về giao tiếp. Và trong 6 năm đầu đời, trẻ cũng trải qua thời kỳ nhạy cảm về ngôn ngữ. Nên là trẻ có sự nhạy cảm để trẻ mong muốn được học âm nhạc. Và âm nhạc cũng ảnh hưởng hay là đem đến cho trẻ những cái cảm nhận, cảm giác. Music is universal to all people in all part of the world in every culture. Âm nhạc mang tính phổ quát, nó xuất hiện ở tất cả mọi dân tộc, mọi con người, mọi văn hóa ở bất kỳ nơi nào trên thế giới. Music has existed since the beginning of life, and it will exist as long as we have life around us. Âm nhạc đã xuất hiện kể từ khi mà sự sống được bắt đầu, và nó sẽ tồn tại mãi miễn là sự sống này còn tồn tại. It's universal, but still all the cultures has different type of music and different instruments that are specific to that culture, so it really brings us together as a group. Tuy âm nhạc mang tính phổ quát, nhưng mà trong từng văn hóa có những loại âm nhạc khác nhau, và họ có những cái nhạc cụ nó cụ thể cho từng loại văn hóa này, cho nên là âm nhạc cũng giúp gắn kết chúng ta và thành một nhóm người. It is also understood by everyone, even if you are listening your music from another culture where you don't know the language. Like today, you played that and sang that beautiful song in our celebration. I didn't know any of the words, but it still touched me because it was a beautiful song, and I get the idea that it was very meaningful for you because it was about the teachers. So it has the understanding, and it really has emotional response to people who listens and plays and makes the music. Thì âm nhạc cũng được thấu hiểu bởi tất cả mọi người trên thế giới. Có thể chúng ta không hiểu được cái ngôn ngữ của lời hát, của lời bài nhạc, nhưng mà chúng ta vẫn cảm nhận được những gì mà âm nhạc muốn truyền tải. Ví dụ ngày hôm nay, khi mà cô lắng nghe cái bài hát mà mọi người hát cho cô, thì tuy là cô không hiểu được cái ngôn ngữ trong đó, nhưng mà cô biết được rằng cái lời nhạc nó rất là hay, và dĩ nhiên nó sẽ rất có ý nghĩa với lại mọi người khi mà mọi người muốn truyền tải cái thông điệp đó dành cho người giáo viên, người cô, người thầy của mình. Cho nên mọi người thấy là âm nhạc nó đều được thấu hiểu bởi tất cả mọi người, và nó tạo ra cái sự phản hồi về mặt cảm xúc cho những người chơi nhạc, cho những người lắng nghe nhạc và những người sử dụng cái âm nhạc đó. Music has calming effects, but it also can have very energizing effects to all of us. It depends what kind of music we are playing or listening. Âm nhạc có những cái ảnh hưởng giúp cho chúng ta bình tĩnh hơn hoặc là năng động hơn,
nó tùy thuộc vào loại âm nhạc mà chúng ta chơi ở trong cái thời điểm đó. And music is a great tool because it does not need any time for singing together. We can just do it anytime and anywhere. Và âm nhạc là một công cụ rất là tuyệt vời, tại vì chúng ta không cần phải có những cái thời gian cố định để mình có thể bắt buộc chúng ta phải hát cùng nhau, mà chúng ta có thể chúng ta có thể bắt đầu cái hoạt động về âm nhạc này ở bất kỳ thời điểm nào. Music can touch us in a way that nothing else can. No better gift can we give to the children than to open this door with them, said Maria Montessori. Dạ, và bác sĩ Maria Montessori có nói rằng là âm nhạc có thể chạm đến chúng ta theo cách thức mà không có gì khác có thể làm được, và không có món quà nào mà quý giá hơn chúng ta có thể trao cho trẻ bằng cách là chúng ta hãy mở cái cánh cửa này cùng với trẻ. And as we say that education starts from birth, actually giving the music for the little, even unborn child is a beautiful gift that we can give. If the parents are singing to the baby who's still inside the mother's body, talking with beautiful voice, the mother's voice is one kind of music for the child's ear, and the father's voice is a different type because they are different tones. And as we are playing music around us, the child can really hear it, even he or she is not born yet. Yeah, và mọi người nhớ, cô có nói về cái việc là chúng ta phải giáo dục trẻ ngay từ lúc mà trẻ chào đời. Thì chúng ta cũng cho trẻ nghe âm nhạc ngay cả trước khi trẻ chào đời nữa, ngay cả khi mà trẻ còn trong bụng mẹ, thì thường là phụ huynh có thể hát với trẻ, thì giọng của mẹ hoặc giọng của ba thì đều là âm nhạc đối với trẻ, từng cái lời nói của ba mẹ thì đều là âm nhạc, tại vì nó có những cái tông giọng khác nhau, nhịp điệu hơi khác nhau, thì đó cũng là âm nhạc đối với trẻ, và trẻ cũng có thể lắng nghe được khi mà trẻ còn ở trong bụng mẹ, lúc mà chúng ta bật những bài nhạc, những bài hát. And in the same way as I told you when we were talking about rhymes and poems, that we really need to be careful and check about the words of the lullabies, because sometimes the wordings are very, very cruel and not suitable for the little babies. So before you decide which songs you are singing to the children, make sure you check the words. Dạ, và như cô cũng đã nói với mọi người, khi mà mọi người cho trẻ nghe những cái giai điệu hoặc là những cái lời ru, thì mình nên kiểm tra cái lời bài hát coi nó có phù hợp với trẻ hay không, tại vì một số lời bài hát nó có tính chất rất là ác độc, nó tính chất bạo lực ở trong đó rất là nhiều, nên là mình còn phải kiểm tra xem những cái gì chúng ta cho trẻ nó có phù hợp với trẻ hay không. So we have many purposes why we should use music and give the gift of music to the children. Chúng ta có rất là nhiều mục đích tại sao chúng ta cần phải thực hiện âm nhạc và trao âm nhạc cho trẻ. We can use music to reduce stress and to release endorphins. We can also release emotions and to heal by music. Thì chúng ta có thể sử dụng âm nhạc để giảm căng thẳng và giúp cho trẻ tạo ra cái chất endorphin, và đồng thời chúng ta cũng giúp cho trẻ có thêm được cảm xúc và dùng âm nhạc để chữa lành cho trẻ. Music is also a great tool because it exercises the whole brain, different parts of our brain, because it involves language, senses, emotions, rhythms, and so on. Âm nhạc cũng là một công cụ rất là tuyệt vời, tại vì nó luyện tập cho toàn bộ cái trí não của chúng ta. Nó sẽ luyện tập nhiều cái bộ phận, những cái vùng khác nhau ở trên bộ não của mình, tại vì nó liên quan đến ngôn ngữ, đến các cảm quan, đến cảm xúc và đến nhịp điệu. Music assists in the development of language and movement, and it satisfies the child's sensitive periods
and our human tendencies. Dạ, âm nhạc hỗ trợ cho sự phát triển về ngôn ngữ và vận động của trẻ, và nó thỏa mãn những thời kỳ nhạy cảm cũng như là các xu hướng nhân loại của trẻ. So let's think about the musical area that we should create and prepare to our environment. Dạ, bây giờ chúng ta sẽ nói về cái lĩnh vực âm nhạc mà chúng ta cần phải chuẩn bị ở trong môi trường của mình. It should be prepared in the same way than any other area in the classroom. Nó nên được chuẩn bị tương tự như bất kỳ cái lĩnh vực nào khác ở trong môi trường của chúng ta. Music is part of the self-expression and it is a part of the language materials in our environment. Âm nhạc là một phần của hoạt động thể hiện bản thân và là một phần của lĩnh vực ngôn ngữ ở trong môi trường của ta. And as we are preparing musical area, we need to think about it in the same way as we are preparing the spoken language environment. Khi chuẩn bị cho lĩnh vực âm nhạc này, chúng ta hãy suy nghĩ tương tự như là cách chúng ta chuẩn bị cho khu vực ngôn ngữ nói ở trong môi trường. You really need to practice before you present new songs, before you sing to the children and with the children. Chúng ta cần phải luyện tập trước khi mà chúng ta trình bày một bài hát mới, trước khi mà chúng ta hát một bài hát mới cho trẻ nghe hay là hát cùng với trẻ. When you are singing with these little ones, you really need to slow down. You need to sing slower than you would normally do, because otherwise they won't be able to follow you. Khi hát cho trẻ nghe, chúng ta cần phải hát chậm lại, chậm hơn cái cách mà bình thường chúng ta hát. Tại vì nếu như mà chúng ta hát theo cái cách bình thường chúng ta hát thì trẻ sẽ rất khó để có thể theo kịp chúng ta. And we really need to think about it as a way of expressing our emotions, feelings and thoughts. Và chúng ta phải thật sự nghĩ rằng âm nhạc là một cách thức để chúng ta thể hiện những cái cảm xúc, những cái cảm nhận và suy nghĩ của bản thân. Most of the children wants to join you when you just sit down on the floor and start to sing or play some instrument. And sooner than you can notice, some of them they are there with you and wants to join you. Dạ, hầu hết các trẻ đều muốn tham gia cùng chúng ta khi mà chúng ta ngồi xuống, chúng ta bắt đầu hát hoặc là chúng ta chơi một loại nhạc cụ nào đó, và sẽ rất sớm thôi mọi người sẽ nhận biết được rằng là trẻ rất là phấn khởi khi muốn và rất là mong muốn được tham gia cái hoạt động này cùng với mọi người. We can easily use music as a tool to calm the classroom down or get the children's attention to something else what they're doing. So it is very good, for example, for the transitioning situations. Dạ, thì chúng ta có thể sử dụng âm nhạc như là một công cụ để giúp cho trẻ bình tĩnh, hoặc là chúng ta giúp cho trẻ tập trung vào một cái công việc khác ở trong môi trường của mình. Thì nó là một công cụ rất là tuyệt vời mà chúng ta có thể áp dụng trong cái thời gian chuyển tiếp của cái môi trường của mình. If you have some of those moments throughout the day that you are coming in or you are waiting for everybody to be ready to go out, or you are gathering but not all the children are arrived yet, so you can use music. Just sing a couple of songs with them, and they don't have to be just waiting there by themselves and be bored. They can enjoy the time with the music. Vậy chúng ta có những tình huống như là chúng ta chờ những trẻ vào trong lớp, hay là chúng ta đang chờ những trẻ khác chuẩn bị để chúng ta có thể sẵn sàng ra ngoài, hoặc là trong quá trình mà chúng ta đang mời tất cả những bạn chuẩn bị để vào trong lớp của mình, nhưng mà một vài bạn chưa tới, thì chúng ta luôn có thể hát một vài bài hát cho những trẻ này, để trẻ này không phải chờ đợi trong buồn chán, mà trẻ có thể tận hưởng quá trình này và hát cùng với chúng ta. Like I said, we need to sing in a slower than we would sing normally. But what's most important, we need to sing with joy. We really need to give the children the joy of music by giving that example and role model for them.
Như cô đã nói thì chúng ta cần phải hát một cách chậm rãi hơn, nhưng mà chúng ta phải hát cùng với sự hứng khởi và cùng với niềm vui, tại vì chúng ta muốn tạo ra một cái hình mẫu cho trẻ về cách mà trẻ có thể hát những cái bài hát và thưởng thức âm nhạc. We all need to sing with the children. It doesn't matter if you think you have a good or not good singing voice. You still have your singing voice. Use it and enjoy the music with children. Tất cả chúng ta đều phải hát với trẻ, cho dù là mình có giọng hát hay hay là giọng hát dở, thì mình đều phải hát với trẻ, và chúng ta hãy cố gắng tận hưởng cái khoảng thời gian mà chúng ta cùng ngồi hát với trẻ. And it is better to sing rather than just play recorded music by pads or CD players, because if we are using those, we cannot control the speed of the voice. And as I said, it's easier for them to follow and really absorb and see and isolate every word that you are saying in that song if you are singing it a little bit slower. Thì tốt nhất là chúng ta nên hát cho trẻ nghe, thay vì là bật những cái bài hát đã được thu âm sẵn bằng điện thoại hay là bằng đĩa CD. Tại vì nếu như chúng ta bật như vậy, chúng ta không thể nào kiểm soát được cái nhịp độ của cái bài hát. Và như cô đã nói, nếu như chúng ta tự hát thì chúng ta có thể hát chậm hơn, thì để cho trẻ có thể hát theo cái giọng hát của mình, có thể dễ dàng theo dõi cái giọng hát của mình, có thể hấp thu cái lời bài hát, và đồng thời có khả năng là cô lập từng từ trong lời bài hát mà chúng ta hát với trẻ. Here's one example of a music area. Đây là ví dụ về khu vực ngôn ngữ của một ngôi trường. So in the music area, we should have a shelf or a musical cabinet, which we would have at least 3 or 4 different types of instruments. Trong môi trường thì mình cần phải có một cái kệ cho lĩnh vực ngôn ngữ, thì mình trong đó sẽ có từ 3 đến 4 loại nhạc cụ khác nhau. We should have language cards with musical instruments. As you remember, you have been doing the cards now, so they can also be done by different type of instruments. Chúng ta nên có những cái thẻ ngôn ngữ về những cái nhạc cụ âm nhạc này. Thì mọi người đã tạo ra cái thẻ ngôn ngữ rồi đó, thì chúng ta cũng biết cách là chúng ta phải tạo ra cái thẻ ngôn ngữ với lại những cái nhạc cụ này như thế nào. You need to have a good quality CD player or iPad with speakers or something when you want to play some music with the children, like classical music, for example, that they can really hear all the parts of that music. Dạ, thì chúng ta cũng phải cần chuẩn bị một cái đầu đĩa CD hoặc là một cái iPad mà có cái loa nó thật là tốt, để khi chúng ta bật những bài nhạc, ví dụ đặc biệt là những cái bài nhạc về cổ điển cho trẻ nghe, thì trẻ có thể dễ dàng nghe được từng phần ở trong cái bài nhạc này. And you need to collect a good collection of good variety of different type of music. Different type of songs you may have, but you also have to have different type of music. Classical music, pop music, jazz music, folk music, music from your country. You need to have collection of everything, and you need to give all of that to the children and introduce different type of music. But again, make sure you check the wordings. Chúng ta cũng phải có nhiều cái loại âm nhạc khác nhau, cũng như là nhiều bài hát khác nhau. Thì chúng ta có thể có nhiều loại âm nhạc như là nhạc cổ điển, nhạc pop, nhạc jazz, nhạc dân gian, hay là những cái loại âm nhạc mà nó cụ thể với lại cái đất nước của mình, với văn hóa của mình. Thì chúng ta cần phải giới thiệu những cái loại âm nhạc đó cho trẻ. Và tất nhiên là trước khi giới thiệu, chúng ta cần phải kiểm tra xem là cái lời nhạc nó có phù hợp với trẻ hay không. We also should put on the frames also some pictures about instruments and also paintings about musicians or instruments. Và đồng thời chúng ta cũng phải treo trên tường những cái bức tranh về những cái nhạc cụ hoặc là những cái người nghệ sĩ nổi tiếng, hoặc là những cái nhạc cụ nổi tiếng cho trẻ nhìn ngắm.
And let's have some music played by drums, some by guitar, some with piano, and so violin, and so on. So the child can really isolate what does this instrument sounds like. Sẽ rất là tốt khi mà chúng ta có những cái đĩa CD, hoặc là chúng ta có những cái đoạn nhạc ngắn trong cái iPad hay là điện thoại của mình. Thì cái đoạn nhạc này chỉ được chơi bởi một loại nhạc cụ duy nhất mà thôi. Thì trẻ có thể nghe được là đoạn nhạc chơi bởi đàn guitar, bởi đàn piano, xong rồi bởi đàn violon. Thì trẻ sẽ giúp cho trẻ phân biệt được từng cái loại âm thanh mà những cái nhạc cụ này phát ra. So in the same way, and in language area, we should have we should have real objects, but we should also have replicas of the instruments. For example, these concert instruments, we cannot really bring in as real ones for them to be used, so then we should have replicas. Yeah, cũng như là những cái học cụ khác. Trong lĩnh vực ngôn ngữ thì chúng ta phải có vật thật và chúng ta phải có những cái vật bản sao của những cái nhạc cụ này. Thì như mọi người thấy trên khay đây là những cái nhạc cụ được sử dụng trong những cái đại nhạc hội, và chúng ta không thể đem chúng vào trong lớp được, nên là mình sẽ có những cái bản sao này để cho trẻ học ngôn ngữ. We should have cards about instruments, like I said. Chúng ta phải có thẻ hình về những cái nhạc cụ này. So let's talk a little bit more about the guidelines for music in the community. Và chúng ta sẽ nói đến các nguyên tắc cho cái hoạt động âm nhạc ở trong cộng đồng. So, like I said, practice the songs that you are going to sing with children, so you will know what you are doing while you are doing it. Dạ, thì như đầu tiên là chúng ta cần phải luyện tập các cái bài hát trước khi mà chúng ta hát với trẻ. And with these little ones, you will keep singing. You will have maybe 4 or 5 different songs, and you will teach them one by one, but you will keep repeating those same songs a long enough time period, because you really want them to learn them. If you change them every day to another song, they will never learn the first ones. And even in the same sitting, when you are singing with children, maybe you just take one song and they want to sing it 3 or 4 times on a row. Dạ, thì trong môi trường của chúng ta có thể liên tục hát cho trẻ nghe 4 đến 5 bài hát khác nhau, và chúng ta sẽ dạy cho trẻ từng bài một. Thì chúng ta cần phải lặp lại một cái bài hát nhiều lần ở trong môi trường của chúng ta để cho chúng ta có thể giúp cho trẻ hấp thu được là bài hát đó. Nếu như mà chúng ta cứ liên tục đổi những cái bài hát này thì trẻ sẽ không thể nào học được. Và mọi người nên nhớ là trong một lần hát thì có thể chúng ta sẽ phải hát lại một bài từ 3 đến 4 lần. Music is also a very good tool to keep the classroom in balance. So just when you observe your classroom and you learn quite quickly, how is their concentration span? Around what time in the morning there will be a chaos? So act beforehand. When you know that soon nobody's concentrating anymore, or there are some of those who won't be, sit down, start to sing, or start to play an instrument, and they will calm down and come to join you. Dạ, thì âm nhạc cũng là một công cụ rất tốt để giữ sự cân bằng ở trong lớp học của chúng ta. Thì chúng ta nên quan sát xem là cái khoảng thời gian mà trẻ có thể tập trung là bao lâu, và vào cái giờ nào trong ngày thì thường là trẻ bắt đầu không thể tập trung nữa và sự hỗn loạn nó sẽ diễn ra. Thì khi chúng ta biết được cái điều này rồi, thì ngay trước khi mà sự hỗn loạn này diễn ra, khi chúng ta thấy không còn trẻ nào tập trung nữa, hoặc là phần lớn các trẻ đã không tập trung, thì chúng ta có thể ngồi xuống hát một bài hát hay là chơi một cái nhạc cụ nào đó, thì nhanh chóng trẻ sẽ giữ bình tĩnh lại và đến tham gia cùng với chúng ta.
As I said, it's very good for transitioning, but also remember that it's very cultural. And in the same way as we were talking about how food is connected to different celebrations, in the same way, music is very much connected in different type of celebrations that you do in your community and with these children. Dạ, như cô đã nói thì là âm nhạc rất là tốt cho những cái thời gian chuyển tiếp ở trong lớp của mình, nhưng mà cũng giống như là thức ăn. Cô đã nói là thức ăn nó có liên hệ mật thiết với lại những cái lễ hội của một đất nước, thì âm nhạc cũng vậy, âm nhạc cũng có những cái liên hệ mật thiết với lại những cái lễ hội khác nhau của một đất nước. You really should do different type of activities. You need to sing with the children. You need to introduce musical instruments and let the children to play with them. You need to teach them how to listen to music. We never use the music as a background music. We really want to teach them that when you listen to music, that's the work that you do, and you can really concentrate and enjoy the music. And then we also should dance and have all kind of movement games, like you connect the song with some, Itsy Bitsy Spider and all those songs. So you will connect them with different movements, fine motor or cross motor movements, because that's helped the children to really understand and remember also the words of the songs. Dạ, thì chúng ta có những cái hoạt động khác nhau về mặt âm nhạc. Thì đầu tiên nhất là chúng ta cần phải hát cho trẻ. Tiếp theo là chúng ta cần giới thiệu cho trẻ về các cái nhạc cụ khác nhau và hãy để cho trẻ được chơi những cái nhạc cụ này. Cái thứ ba là chúng ta phải chỉ cho trẻ cách nghe âm nhạc, lắng nghe âm nhạc. Chúng ta không muốn cho trẻ cảm nhận rằng âm nhạc chỉ là một cái loại âm thanh nền, mà mình muốn cho trẻ khi mà lắng nghe âm nhạc, trẻ phải thật sự tập trung và cảm nhận cái âm nhạc đó. Đồng thời thứ tư là chúng ta sẽ có những cái trò chơi vận động liên quan đến cái âm nhạc này. Ví dụ giống như là chúng ta chỉ cho trẻ nhảy múa, chúng ta chỉ cho trẻ những cái vận động thô và vận động tinh. Nó được gắn kết với lại từng bài hát khác nhau. Giống như là lúc mọi người hát bài Chú Nhện Con á, mọi người có những cái điệu múa khác nhau với đôi tay của mình. Và đồng thời qua những cái vận động này, dần dần chúng ta sẽ giúp cho trẻ thấu hiểu được lời bài hát cũng như là ghi nhớ lời bài hát. Enjoy the music. Just put the music on, start to dance, enjoy it, and express yourself with and through your movements with the music, with the children. Nên là chúng ta hãy tận hưởng âm nhạc. Chúng ta hãy bật âm nhạc lên, sau đó rồi mình hãy nhảy múa cùng với trẻ. Mình hãy thể hiện bản thân mình thông qua những cái vận động, những cái điệu nhảy mà mình thực hiện cùng với trẻ khi mà chúng ta lắng nghe âm nhạc. So to be like I said, when we listen to music, we should really concentrate on that. So it can be a group activity, but it can also be done individually. You should have a nice corner. As in this picture, this boy has a nice armchair and he's listening to music from the CD player. We do not recommend using of headphones because they might hurt the little child's ears. So or damage them. So we should just let them to listen and put the volume not so high that they can listen it and enjoy it, but the rest of the classroom can still be working as they would be without the music as well. Dạ, thì cô đã nói là chúng ta muốn cho trẻ khi lắng nghe âm nhạc trẻ phải tập trung, nên là chúng ta có thể thực hiện việc lắng nghe âm nhạc theo như là một nhóm hoặc là từng cá nhân. Thì như mọi người đã thấy là trẻ, cô có hình minh họa trẻ ngồi ở một góc và tự lắng nghe âm nhạc. Thì khi lắng nghe âm nhạc chúng ta không muốn sử dụng tai nghe cho trẻ, tại vì nó có thể là khiến cho trẻ bị đau tai hoặc là làm tổn thương đến lại những cái bộ phận trong tai của trẻ. Nên là chúng ta muốn là trẻ hãy lắng nghe một cách bình thường. Âm nhạc phát ra chúng ta hãy chỉnh cái âm lượng ở mức độ vừa phải để nó không có làm các bạn khác ở trong môi trường mất tập trung. Cũng như là các trẻ khác cũng có thể làm việc khi có âm nhạc đó hoặc là không có âm nhạc đó thì đều làm việc được. And with the same manner that everything else we do,
We concentrate one thing at a time. So while we are listening to music, we are not talking. We are not doing other things. We enjoy the work that we are doing, which is now listening music. Dạ, và cũng như nguyên tắc của các cái hoạt động khác, khi mà chúng ta đang lắng nghe âm nhạc thì chúng ta không có nói chuyện, chúng ta không có làm những cái hoạt động khác, mà chúng ta chỉ lắng nghe và tận hưởng cái âm nhạc này. So, well, I already spoke a lot about singing, but singing is really a different way to express. It's different than talking. It has different rhythm and tones. And we should really include songs with movements, because that's, like I said, it's easier for the children to remember the words and connect them as they have some movements with them. Dạ, thì cô đã nói rất là nhiều về việc hát rồi, thì chúng ta biết được rằng hát là một cái cách khác để chúng ta thể hiện bản thân, hoặc là cái cách khác để chúng ta nói. Thì hát là cái cách mà chúng ta nói theo một cái tông giọng và một cái nhịp điệu khác khi mà chúng ta sử dụng cái giọng nói bình thường của mình. Và cô cũng đã dặn mọi người là khi mà chúng ta hát cho trẻ thì chúng ta nên có vận động này sẽ giúp trẻ liên kết giữa cái bài hát và vận động, giúp cho trẻ dễ dàng nhớ những cái lời bài hát này hơn. If you find a nice song, but some of the wordings are not so appropriate, change them. Who says that there is only one way of singing this song? Change the word, because you want them to be realistic in the same way than any other materials. You don't want to sing about Mickey Mouses or Hello Kitties, so change the words. Call them by the names of the children, or make them just generally call them children, or whatever you want to call them in those parts, and keep the song. They are adjustable. Nobody says that the one song is only can be performed in this way. So try to give a positive messages through songs for the children. Dạ, thì nếu như các bạn tìm thấy được một bài nhạc rất là hay, nhưng mà có một vài từ trong đó nó không phù hợp để chúng ta hát với là trẻ ở thời điểm này, thì chúng ta có thể thay đổi những từ ngữ đó, khiến cho cái bài hát nó mang tính thực tế hơn. Ví dụ mình có thể đổi thành tên của các trẻ ở trong lớp, hoặc là chỉ gọi chung là trẻ thôi, để mình thay thế cho những nhân vật nó không có thật, giống như là con chuột Mickey Mouse hay là con mèo Hello Kitty. Và như vậy thì mọi người có thể thay đổi một phần nào đó của bài hát, và mọi người cứ tiếp tục hát bài hát đó cho trẻ, để chúng ta biết được rằng là mỗi một bài hát thì có thể điều chỉnh và không chỉ có một cách duy nhất để thể hiện một bài hát đó. Và chúng ta cũng cần phải truyền tải những cái thông điệp tích cực cho trẻ thông qua những cái lời bài hát này. And prepare yourself to sing with the children, not just practice the songs, but in the beginning of the year, you will sit down and you will start to sing, and you will find out that none of them is still singing with you. But little by little, you will hear the last words of the end of the sentence that they will start to sing with you. And then little by little, they will gain more words for that song. And they will start to sing it with you. So that's why it's so important that we repeat and we repeat and we repeat those same songs with them. And then you can add some instruments to it to make it more fun, or those movements that I already spoke about. Yeah. Chúng ta không chỉ luyện tập cái bài hát, mà chúng ta còn phải chuẩn bị bản thân mình ngồi hát với trẻ, ngồi hát trước mặt trẻ. Thì ngay từ đầu năm học, nếu như mà mọi người ngồi xuống và hát với trẻ thì trẻ sẽ không hát chung lại với chúng ta. Nhưng dần dần khi mà mình hát với trẻ thì chúng ta sẽ nhận biết được rằng là trẻ sẽ hát những cái từ cuối cùng của một câu, hoặc là những cái từ cuối cùng của bài hát cùng với chúng ta. Và dần dần trẻ sẽ thuộc thêm nhiều từ, hấp thu thêm nhiều từ và sẽ hát cùng với chúng ta. Nên là chúng ta cần phải lặp lại một bài hát rất là nhiều lần. Và khi mà trẻ đã quen thuộc với bài hát đó rồi, chúng ta có thể thêm vào đó những cái nhạc cụ hoặc là những cái vận động để giúp cho trẻ có nhiều niềm vui hơn trong quá trình hát. Then when you think about that you are selecting musical instruments to your classroom, make sure they are good quality ones.
They are ones that don't be broken by the first child who's using them. And also that they will have a beautiful sound, a good quality sound coming out of them. Khi chúng ta lựa những cái nhạc cụ cho lớp của mình thì chúng ta cần phải lựa những loại nhạc cụ nó có chất lượng tốt để nó không bị vỡ, bị gãy ngay từ cái trẻ đầu tiên sử dụng nó, và đồng thời cái âm thanh do cái nhạc cụ này tạo ra phải thật là hay và chuẩn. I wouldn't put any instruments that are meant to be put to your mouth. They will be put them some of the mouth, but you won't put any pipes or harps, what you put in the mouth for them, because then they will share it with everybody. So you will have different type of percussions, different type of rhythmic instruments with them. Dạ, thì cô nói rằng là chúng ta không nên chuẩn bị những cái loại nhạc cụ mà trẻ cái mục đích của chúng là để vào trong miệng của mình để mình có thể chơi chúng, nên là cô không có chuẩn bị những cái loại nhạc cụ như là sáo hay là kèn harmonica vân vân. Tại vì những cái nhạc cụ này thì trẻ sẽ chia sẻ với những bạn khác và những bạn khác cũng sẽ phải ngậm vào cái học cụ đó. Dĩ nhiên là trẻ sẽ đưa những cái nhạc cụ vào trong miệng của mình, nhưng mà thông thường là chúng ta sẽ chuẩn bị cho trẻ những cái nhạc cụ mà nó có tính chất là gõ nhịp. They need to be safe. No little pieces are getting apart from the instruments, and they of course need to be child size. Good for their hands to hold. We don't have them huge instruments that they cannot handle. They need to be child size, and it's a good idea to separate them in all of the instruments, each one of them in a different container, because then, like here, each instrument is in a bag that they can see through, they can see what's in there, but then this bag kind of comes to be the working mattress, so they can put the instrument in top of that little bag while they are not using it. Thì những cái nhạc cụ của chúng ta không được nguy hiểm, nó phải an toàn, nó không có những cái mảnh vỡ nhỏ, những cái mảnh ghép nhỏ bị rơi ra khi mà trẻ sử dụng. Và những cái nhạc cụ này nó phải phù hợp với kích thước của trẻ, trẻ phải dễ dàng cầm chúng được trong tay, chứ chúng ta không có thể chuẩn bị những cái loại nhạc cụ mà nó quá lớn so với trẻ. Và tiếp theo là từng cái loại nhạc cụ khác nhau nên được để trong một cái vật chứa khác nhau. Như mọi người thấy ở đây, từng loại nhạc cụ khác nhau ở đây nó sẽ được để ở trong một cái túi trong suốt như thế này để trẻ có thể dễ dàng thấy và lựa chọn chúng. Và những cái túi này nó cũng giống như là một cái tấm thảm nhỏ, để khi mà trẻ hoạt động và trẻ không sử dụng nó nữa thì trẻ cũng có thể đặt những cái nhạc cụ lên trên cái lên trên cái túi. So we should have different types of instruments in our musical shelf or musical cabinet. Just give you some ideas. For example, some maracasses, shakers, triangles, different type of drums, tambourines, xylophones, capazas, or whatever local and cultural instruments that you have and are suitable for children. Please have those and keep rotating them every once in a while. So they will learn how to play them, they will get the name, and they will learn to know what kind of sound this instrument is giving. Dạ, thì ở đây cô có danh sách những cái mà nhạc cụ mọi người có thể sử dụng trong lớp của mình. Đầu tiên là những cái lắc mà nó kêu xịt đó mọi người. Tiếp theo là những cái nhạc cụ mà chúng ta phải lắc chúng thì chúng mới tạo ra âm nhạc. Tiếp theo là mình có thể có những cái gậy gõ nhịp, hoặc là chúng ta có thể có những cái chuông tam giác để chúng ta gõ, hoặc là chúng ta có trống, chúng ta có những cái cái chuông, hoặc là những cái mộc cầm. Thì tất cả những cái nhạc cụ đó, hoặc là mọi người có thể chuẩn bị nhạc cụ nào đó mà nó phù hợp với lại văn hóa của mọi người, và chúng ta cho trẻ thực hiện hoạt động để trẻ biết cách chơi chúng, biết được tên của chúng và biết được những cái loại âm thanh mà chúng tạo ra. Just gonna show you quickly some ideas. Some have different type of drums, and here's a frog guiros. There are some agogos. There are any kind of
bells you can use with children, triangles, any kind of little clappers or castanhetes or any kind of instruments, egg shakers, anything that fits them hand, and it's so easy for them to get the rhythm while you are singing with them, for example, so they will start to play with you. And then you really make a point. Who has what instrument, and you let them to give a performance and singing to you, and they are so excited. So really make sure you play instruments with them and you let them enjoy the music as in anything else in your classroom. And they love to share, they want to gather, they do it by themselves, and they play very many instruments. Dạ, thì hồi nãy là những cái hình ảnh của những cái nhạc cụ mà chúng ta có thể chuẩn bị trong môi trường của mình. Thì những cái nhạc cụ này nó nên phù hợp để cho trẻ có thể dễ dàng cầm nắm chúng, tạo ra những cái nhịp điệu khi mà chúng ta đang hát, đang chơi nhạc cùng với trẻ. Và sau đó chúng ta có thể để đưa ra những cái luận điểm cho trẻ thấy rằng là bây giờ bạn nào đang cầm một cái loại nhạc cụ nào đó thì có thể chơi cùng với cô. Và tụ chung là chúng ta muốn cho trẻ hãy chơi những cái nhạc cụ này, tận hưởng cái loại nhạc cụ này khi mà được ở bên cạnh những người khác, và đồng thời trẻ cũng sẽ chia sẻ cái việc sử dụng những cái nhạc cụ này cho những bạn cùng lớp. If you have parents or grandparents, or if you know musicians who can go and perform some music at your school, please welcome them. That's a great joy for children to hear different type of instruments and different type of music to be played to them. And when it's somebody's grandma or grandpa or somebody local, they have a connection to it and they love it. If you have a musical concert hall, ask if they have some practice concerts that you can go and join with your children. Dạ, nếu như chúng ta có những phụ huynh hay là những ông bà, hay là mình biết được những cái người nhạc sĩ nào, thì chúng ta luôn có thể chào đón họ đến với môi trường của mình. Thì trẻ cần được nghe nhiều cái loại nhạc cụ khác nhau, cũng như nghe nhiều cái loại âm nhạc khác nhau. Và nếu như những cái người đó là những người phụ huynh hay là những ông bà, những cái người đến từ địa phương, thì trẻ sẽ dễ dàng tạo dựng cái sự liên kết của trẻ đối với âm nhạc hơn. Và chúng ta cũng có thể hỏi xem là những cái thính phòng ở trong khu vực của mình, họ có những cái buổi luyện tập âm nhạc nào mà mình có thể dẫn trẻ đến và cùng luyện tập với họ được hay không. Thì đó cũng là một cách hay để cho trẻ học tập. Again, we have a big role. We need to prepare the music environment and keep it alive. Dạ, tiếp theo là chúng ta có một vai trò rất là quan trọng. Chúng ta cần phải chuẩn bị cái môi trường âm nhạc và giúp cho nó được sống động. We need to keep the vocabulary, the language. We need to sing with children. We need to name the composers and singers and give the name to the songs as we are doing it with them. And we really need to show the appreciation of music and let them get inspired by different type of music. Yeah, thì chúng ta cần phải chuẩn bị một môi trường và giúp cho nó sống động. Chúng ta cần phải trao cho trẻ những cái từ vựng về âm nhạc. Chúng ta cần phải hát cùng với trẻ. Chúng ta cần phải nêu tên những nhà soạn nhạc hay là những ca sĩ khi mà chúng ta hát một bài hát nào đó với trẻ. Chúng ta phải thể hiện cho trẻ cái cách mà chúng ta có thể cảm nhận âm nhạc. And what's most important, enjoy music with children. It should not be just some special thing for special occasion. Music is a way to celebrate life, and especially with these children. Và quan trọng nhất là chúng ta hãy tận hưởng âm nhạc cùng với trẻ. Âm nhạc không chỉ nên được sử dụng chỉ trong những cái dịp đặc biệt mà thôi, mà thật ra chúng ta hãy sử dụng âm nhạc như là một cách thức để mình
ăn mừng cho cuộc sống này để mình có thể cùng tận hưởng cuộc sống với trẻ. I will open the canvas one article from Susan Maslin Stevenson, who has been writing about, she's a 0 to 3, 3 to 6, and 6 to 12 trained Montessori guide, and she has been writing about music, so please enjoy that text later. I will open it for you. Cô sẽ mở ra cái tài liệu của cô Susan Stevenson. Thì cô Susan Stevenson là người đã được đào tạo qua cả cái cấp độ 03, 36 và 6 đến 12, và cô cũng đã viết rất nhiều về âm nhạc. Thì sau buổi ngày hôm nay cô sẽ mở nó trên canvas và mọi người có thể vào trong đó để đọc. I wish we would have more time. I would hear all of you be singing and teaching me some songs, but that's for the next course. Cô mong là chúng ta có nhiều thời gian hơn. Cô cũng rất mong muốn là mọi người có được hát mỗi ngày, xong rồi dạy cho cô nhiều bài hát mới trong tiếng Việt. Nhưng mà có lẽ cái việc này phải dành cho khóa giáo viên tiếp theo lần tới. And there's something in the chat. Is that connected to the music? That question? There's two of them. Yeah, there is one question connecting to music and the other one. Let me ask you about the one who played music. Both of them, yeah. Should we use gentle music during mealtime, and should we use meditating music during the child nap time? Do you want to read the question for them in Vietnamese so they will know what I'm talking about? Dạ rồi mọi người ơi, câu hỏi của số 26 của chị Trần Thị Thu Lê là có nên sử dụng nhạc nhẹ nhàng trong giờ ăn và có nên sử dụng nhạc thiền trong giờ ngủ cho trẻ không? I think I answered that question. We don't use background music. No. When we are having beautiful eating time together, we are enjoying each other's companies and the conversations and the good food. And when they are going to sleep, the main purpose is to help them to self-soothe them to sleep. They should not need anything extra there. They don't need anybody to pamper. They don't need music there. They need to learn how to calm down and start to sleep. So no, we don't use music there either. Dạ, cô nghĩ là cô đã trả lời cho câu hỏi này cho mọi người trong quá trình giảng. Còn đối với giờ đi ngủ thì chúng ta, cái mục đích của giờ ngủ là giúp cho trẻ tự dỗ dành bản thân, tự bình tĩnh lại để có thể đưa trẻ vào trong giấc ngủ. Thì đó là cái vấn đề trẻ cần phải học tự mình làm, chứ không có phải là chúng ta vận dụng một cái âm nhạc hay là một cái âm thanh gì đó để giúp cho trẻ bình tĩnh lại. Anything else about music? Dạ, mọi người còn bất kỳ câu hỏi nào về âm nhạc nữa hay không? There's a question. She asks about the documents or the materials about art and music. Is it published today on Canvas? No, I said I will be open it there. Dạ, thì hôm nay là cô chưa có mở cái tài liệu này. Sau khi mà mọi người học xong thì cô mới mở cái tài liệu này cho chúng ta đọc cho mọi người. Okay, that was a short introduction to music. At least give you some hooks where to start. Dạ, đó là bài dẫn luận ngắn về cái lĩnh vực âm nhạc của chúng ta. Thì ít nhất là mọi người cũng có một vài cái khái niệm để xem là chúng ta có thể bắt đầu cái lĩnh vực âm nhạc của mình ở đâu. There's another one. Yeah, she just said thank. And we have, I think, two questions not really relating. Okay, we have 4 minutes. So the first one was about transitioning. Let me answer it in 2 minutes. So you have 2 minutes time to translate.
Okay, so totally different topic. Somebody was asking about transitioning. When the child is starting at school. This is very short. I could speak about this for 3 hours. Dạ, thì cô sẽ trả lời cái câu hỏi về cái việc là thời điểm trẻ chuyển tiếp vào trong môi trường của mình khi trẻ bắt đầu đến vô trong cái lớp học của mình trước nha mọi người. Thì cô sẽ trả lời rất là ngắn gọn, nhưng thật ra cái chủ đề này cô có thể nói trong vòng 3 tiếng, nhưng cô sẽ trả lời ngắn gọn nhất cho mọi người. Only couple of main things. Chỉ có một vài điểm chính mà. When the child is starting, they should come to visit to the school with the parents beforehand. Trước khi mà trẻ bắt đầu học, trẻ nên cùng ba mẹ đến thăm trường. When the children starts, I normally let one of the parents to stay at school with the child for a first week. Khi mà trẻ bắt đầu thì thường cô sẽ cho phụ huynh ở cùng với trẻ trong môi trường trong một tuần đầu tiên. But you need to let the parent know that she needs to back up. She needs to be there to make the child to feel safe and secure, but she needs to back up so that the staff members can really start to build up their relationship with the child and guide the child in a way, what do we do in our environment? Và nhưng mà chúng ta phải dặn dò với phụ huynh là phụ huynh có mặt ở đó để giúp cho trẻ cảm thấy được an toàn, nhưng phụ huynh phải lui ra để cho nhân viên ở trong trường họ được xây dựng mối quan hệ với trẻ, đồng thời hướng dẫn cho trẻ cái cách thức mà chúng ta sẽ hoạt động ở trong lớp học là như thế nào. And during that first week also the parent can get to know our daily routines and how do we do things so she get more idea what's going on at the school. Và trong tuần đầu tiên đó thì phụ huynh cũng hiểu được là cái lịch trình mà chúng ta làm việc mỗi ngày nó như thế nào, thì phụ huynh cũng hiểu được hơn về cái cách làm việc của ngôi trường. And when the child starts, they should only start with a short period of time by day. So let's say first time they will come. We have a breakfast at 8 o'clock. So by 9 o'clock, we are mostly done with the breakfast. So I normally tell the parents that when they come first time, they should come 9 o'clock. And then they should only stay with us inside a shorter period, let's say an hour, and then we will go out. They will come outside to play with us, and then they will go home. Và trong những ngày đầu mà trẻ đến trường cùng với chúng ta thì trẻ sẽ ở một khoảng thời gian ngắn thôi. Đặc biệt là ngày đầu tiên thì ở trong trường của cô là ăn sáng vào lúc 8 giờ và 9 giờ sẽ thực hiện xong ăn sáng. Thì ngày đầu tiên cô sẽ khuyên phụ huynh là cho trẻ đến lúc 9 giờ. Sau đó trẻ sẽ ở trong môi trường của mình khoảng cỡ 1 tiếng đến 2 tiếng. Rồi sau đó bạn sẽ ra ngoài sân và chơi cùng với cô, và sau đó là bạn sẽ ra về. And day by day we can longer the stay that they're staying at the school, longer the time that they're staying at the school. Và dần dần theo từng ngày là chúng ta sẽ ngày càng kéo dài cái khoảng thời gian mà bạn ở lại trường hơn với chúng ta. And they should leave all the time. They should leave when the child is having a good time. So they should leave before the child is too tired or getting hungry or grumpy. So they really should, because then the child have the feeling, I had a good time there, I want to come back tomorrow. Và trẻ nên ra về lúc mà trẻ có cái khoảng thời gian vui ở trường. Chúng ta nên ra về trước khi mà trẻ cảm thấy mệt mỏi, hay là trẻ cảm thấy đói bụng, hay là trẻ cảm thấy bực bội, tức giận. Tại vì khi mà trẻ ra về như vậy, trẻ sẽ có cái ấn tượng rằng là mình có một cái niềm vui ở trường và trẻ sẽ muốn quay lại trường. So first time they just come to visit and work an hour, then they come to have lunch. They will stay until lunch and go home. The last thing they will do with us is to have nap with us, because in a nap room, I never take parents. That wouldn't be fair for the other ones. Dạ, thì đầu tiên nhất là trẻ sẽ đến và ở với chúng ta trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Sau đó dần dần rồi các bạn sẽ ở lại ăn trưa cùng với chúng ta. Và cuối cùng là chúng ta sẽ cho bạn vào phòng ngủ. Và đặc biệt là cô không cho phụ huynh vào trong cái nơi ngủ của những bạn khác, tại vì như vậy là không công bằng với những bạn khác. Make sure you really tell the parents all the routines and all the what you do and explain why you do. It might be to us something because we do things every day that it's so clear, but for the parents everything might be new. And the more they know what we do, the easier they can trust us and they can trust their precious child in our hands.
Dạ, thì chúng ta cũng cần phải giải thích rõ ràng về lịch trình làm việc của lớp học của chúng ta, về cách mà chúng ta hoạt động trong lớp học. Tại vì chúng ta làm nó hàng ngày thì mình hiểu rõ, nhưng đối với lại phụ huynh lần đầu mới đến lớp thì họ sẽ không hiểu được cái vấn đề này. Nên mình phải giải thích thật là rõ để họ có thể tin tưởng chúng ta, và họ có thể tin tưởng trẻ khi mà họ giao đứa con quý giá của họ cho chúng ta. Don't make the starting period too long, because then the child will think that this is something fun that I'm coming to do with my parents. So whenever the child is ready, tell the parent, why don't you go and buy yourself a coffee, and why don't you go to do your groceries? Let's just tell the child that you're leaving, and then you will come back in an hour or so. So then the child will get used to the idea that she's staying there with us. Chúng ta không có kéo dài cái quá trình mà trẻ vào trong lớp với phụ huynh này quá lâu, tại vì như vậy trẻ sẽ nghĩ rằng đây là khoảng thời gian vui tươi mà trẻ được thưởng thức cùng với ba mẹ của mình. Mà khi trẻ hơi quen dần rồi thì mình sẽ nói với phụ huynh là anh chị có thể đi mua sắm, hoặc là anh chị hãy đi mua một cái ly cà phê để anh chị uống đi. Thì lúc đó chúng ta chỉ việc nói với trẻ rằng là bây giờ ba mẹ có chuyện phải rời đi và ba mẹ sẽ quay lại để đón con. Thì họ có thể đi trong vòng khoảng cỡ 1 tiếng, 2 tiếng, sau đó họ quay lại họ đón con mình, để cho bé nhận biết được rằng đây là khoảng thời gian mà trẻ sẽ ở đây mà không có sự có mặt của ba mẹ. I make sure they know that all of us, we have so much experience that we can handle this situation. The child will calm down. It will be okay. And if we won't, we will call you and let you know. Và khi mà phụ huynh đến đón trẻ thì chúng ta cần phải chia sẻ với phụ huynh về ngày mà trẻ đã thực hiện cái hoạt động, trẻ đã làm việc trong môi trường của chúng ta như thế nào, chia sẻ những cái khoảnh khắc tốt đẹp về trẻ. Và thông thường khi mà chúng ta mời phụ huynh đi thì chúng ta có thể luôn nói với trẻ rằng là hãy tin tưởng chúng ta có đủ khả năng, đủ kinh nghiệm để có thể làm cho trẻ bình tĩnh trở lại, để trẻ có thể nín khóc và tham gia cùng các bạn. Và nếu như trường hợp bất khả kháng mình không làm cho bạn nín khóc thì mình sẽ lập tức gọi điện cho phụ huynh. And then, faster than you will know, you have a new great member of your group. The child will be in there and doing the same things as the others, and will be the happy little being. Và sau đó thì sẽ nhanh thôi, là trẻ sẽ là một phần của cái nhóm của trong lớp của chúng ta, và trẻ sẽ thực hiện y chang như là những bạn khác trong lớp, và trẻ sẽ tận hưởng cái thời gian cùng với các bạn của mình ở trong lớp. That's it. Easy. No. Be patient. Be patient with the parents, first of all. Thì tụ chung cái someday we can meet. Even if you're not coming to take the diploma course, which I of course hope you will, come and meet us in Da Nang when we will be there. Thì cô chị có thể dành được thời gian như đây cho mọi người. Thì có thể là nay là đã kết thúc buổi học ngày hôm nay, và cũng đồng thời là kết thúc khóa học của chúng ta. Thì cô mong rằng là cô có thể gặp lại tất cả mọi người. Cô mong là mọi người có thể đi học khóa giáo viên để mọi người có thể nhận thêm nhiều kinh nghiệm từ cô. Nhưng nếu mọi người không có tham gia khóa học giáo viên thì khi mà cô đến Đà Nẵng, mọi người luôn có thể đến và gặp cô để cô có thể chia sẻ thêm kinh nghiệm cho mọi người. I hope you go now back to your work with some new ideas. And remember to be mindful to yourself. It will take a little while to sink all these ideas and new thoughts in, and go back to your notes and check them in a couple of weeks again. Thì cô mong rằng là bây giờ khi mọi người bắt đầu quay trở lại công việc với trẻ, mọi người sẽ có một vài ý tưởng mới về cách chúng ta làm việc với trẻ như thế nào. Và mọi người hãy chú ý đến bản thân, tại vì nó cũng cần một khoảng thời gian để mọi người có thể thấm nhuần tất cả những cái ý tưởng mà cô đã trao cho mọi người. Và cứ cách một vài tuần mình nên quay trở lại những cái ghi chú của mình về bài giảng của cô để mình có thể học tập thêm, nhận biết được thêm nhiều điều.
So thank you and goodbye for now. Dạ, cảm ơn tất cả mọi người và xin chào tạm biệt mọi người. Thầy ơi, thầy hỏi dùm em là cái như là có cái khóa học xong cái khóa trợ tá này, có khóa nào mà ngắn hạn mà dạy về giáo cụ không? Thầy hỏi cô giúp em với. Yeah, Miss Tina, can she ask a question? If Yeah, it's a short one. Yeah, she asked that after this orientation course, is there any short course that teach us about the materials in environment? You can organize a workshop and invite the trainer to give it to you. But really to make sure you will know how to work with materials, come to take the diploma course. Dạ, cô nói thật sự là để mà có ngắn hạn như vậy là chỉ có thể mình tổ chức một cái buổi hội thảo, xong rồi mình mời những cái giảng viên như cô đến và hướng dẫn cho chúng ta thôi. Nhưng mà để thấu hiểu rõ ràng nhất từng cách sử dụng cho từng cái học cụ như thế nào thì mình đành phải học khóa giáo viên nè. I'm looking forward to see you there. Dạ, và cô rất mong là được gặp lại chị trong khóa giáo viên. Okay. So goodbye. Have a good health.